Cô bé 8 tuổi này chỉ mới nhắm mắt lại thôi mà đã nhớ lại được tất cả những ký ức trong 18 kiếp sống trước của mình. Trong những kiếp sống đó, cô bé đã từng là đàn ông, từng là phụ nữ, cũng từng làm đủ mọi ngành nghề khác nhau. Mỗi một lần chết đi rồi đầu thai lại, ký ức của cô bé sẽ bị đóng băng tạm thời. Và từ trong khoảng năm cô bé 8 đến 12 tuổi thì những ký ức đó sẽ lại ùa về. Cô bé này có tên là Ji-eum. Đây là kiếp sống thứ 19 của cô bé. Những kinh nghiệm tích lũy từ nhiều kiếp sống trước đã giúp ích cho Ji-eum rất nhiều. Cô bé có thể tự tin biểu diễn trên sân khấu từ khi còn rất nhỏ. Với kinh nghiệm vượt xa những người cùng trang lứa, cô bé đã được tất cả khán giả công nhận và từ đó nhận được mức thù lao tương xứng. Chỉ tiếc là kiếp sống này cô bé đã đầu thai vào một gia đình vô cùng tệ hại. Cha cô bé là một tên sâu rượu cả ngày chỉ biết đi đánh bạc. Mẹ cô bé không chịu đựng nổi nữa nên đã một mình bỏ nhà đi. Anh trai cô bé do chịu ảnh hưởng của gia đình nên cũng suốt ngày đi gây chuyện khắp nơi. Gia đình của Ji-eum có thể nói là tệ hại từ trong ra ngoài. May mắn thay, do đã trải qua 19 kiếp sống, tâm lý của Ji-eum đã vô cùng vững vàng nên cô bé không bị những thứ này đánh gục. Cô bé đã đến gặp bà chủ quán ăn là Egong để nhờ bà giúp đỡ. Ji-eum vừa vào quán đã lập tức nói rằng kiếp trước mình là chú của bà. Ji-eum thực sự không hề nói dối. Cha mẹ của bà Egong đã qua đời từ sớm. Trong kiếp sống thứ 17, Ji-eum vì muốn nuôi nấng bà nên đã đi theo rạp xiếc biểu diễn ở khắp nơi. Cũng không biết Egong có tin lời cô bé nói không, nhưng bà nhớ rằng năm xưa trước khi qua đời chú của bà đã từng hứa sẽ đầu thai và quay về bảo vệ bà. Ngay tại thời khắc này, mắt bà bắt đầu từ từ đẫm lệ khi nhìn cô bé ở trước mặt mình. Lần này Ji-eum đến gặp bà Egong là để mượn tiền. Tất cả số tiền tiết kiệm của cô bé đều đã bị cha và anh trai lấy mất. Ji-eum rất cần số tiền này để đi tìm tình yêu đích thực mà cô bé đã gặp vào kiếp sống thứ 18. Đó là một cậu bé có tên Moon Seo-ha. Lúc đó do mẹ của họ là bạn bè thân thiết của nhau, nên hai người cũng vì thế mà trở thành đôi bạn thân. Seo-ha nhỏ hơn Ji-eum vài tuổi và có hơi lầm lì, nên Ji-eum đã phải dùng vài trò ảo thuật đơn giản để chinh phục cậu bé khó tính này. Trong kiếp sống đó, Ji-eum còn có một người em gái tên là Cho-won. Ba người họ đã cùng nhau trải qua một khoảng thời gian vô cùng tươi đẹp. Nhưng không may là mẹ của Seo-ha sau đó đã được chẩn đoán mắc bệnh ung thư không sống được bao lâu. Trước khi chết bà đã nhờ Ji-eum chăm sóc Seo-ha cho thật tốt thay bà. Nhưng không ngờ rằng giống với kiếp sống thứ 17, kiếp sống thứ 18 của cô bé cũng đã sớm kết thúc trong đau buồn. Khi đầu thai vào kiếp sống này, Ji-eum vì muốn xem Seo-ha có sống tốt hay không, nên cô bé mới muốn mượn tiền của Egong để lên đường đi gặp cậu. Egong lương thiện sau khi nghe xong không hề do dự gì mà đưa tiền cho cô bé. Trước khi lên đường, Ji-eum đã nói rằng phải lớn lên một mình đã vất vả cho cháu rồi, từ giờ hãy sống cùng chú nhé. Egong dường như đã nhìn thấy bóng dáng của chú mình qua Ji-eum nên cuối cùng bà đã nhịn không được mà rơi lệ. Tiếp đó Ji-eum đã bắt đầu con đường tìm người đầy gian nan của mình. Ji-eum sớm đã cảm thấy chán ngấy với vòng lặp chết đi rồi lại đầu thai không có điểm dừng này, nhưng chính cậu bé Seo-ha đã làm trái tim của Ji-eum rung động thêm lần nữa, ngập tràn hy vọng về tương lai thêm lần nữa. Quả nhiên trời cao sẽ không bao giờ phụ người có lòng. Rất nhanh Ji-eum đã đến được căn nhà trước kia của Seo-ha. Ở tại cái nơi quen thuộc này, ký ức của cô bé cũng bắt đầu ùa về. Đó là một chuyến đi du lịch đầy bi kịch. Ji-eum tặng cho Seo-ha một món quà sinh nhật, nhưng tiếc là ngay sau đó họ đã gặp tai nạn giao thông. Ji-eum vì để bảo vệ Seo-ha nên đã hy sinh tính mạng của mình. Tiếp nối mảnh ký ức đau buồn của Ji-eum, chúng ta sẽ đi vào giấc mơ của Seo-ha. Cậu bé đã may mắn sống sót trong vụ tai nạn, nhưng do đêm nào đi ngủ cũng gặp ác mộng nên cậu đã phải sống vô cùng khổ sở. Khi mẹ của Seo-ha qua đời, Ji-eum nói với Seo-ha rằng con người có thể đầu thai chuyển kiếp. Seo-ha khi đó vẫn chưa hiểu hết được lời Ji-eum nói nhưng trái tim của cậu cũng đã được an ủi đôi phần. Tiếc là không lâu sau Ji-eum cũng đã qua đời nên từ đó cũng chẳng có ai ở bên cạnh an ủi cậu nữa. Seo-ha hoàn toàn không ngờ được rằng chị Ju-won của cậu giờ đây đã đầu thai thành cô bé Ji-eum và đang lén lút quan sát cậu từ xa. Ban đầu Ji-eum chỉ muốn gặp Seo-ha một lần cho thỏa lòng, nào ngờ đâu từ sau lần gặp này cô bé lại khó buông bỏ cậu hơn. Từ đó về sau Ji-eum đã trốn khỏi nhà và chuyển đến sống chung với Egong. Mỗi khi rảnh rỗi cô bé sẽ lại đi nhìn lén Seo-ha để xem cậu sống có tốt không. Việc cha cậu cưới người phụ nữ khác về nhà đã khiến cho Seo-ha vô cùng buồn bã và trở nên nổi loạn. Ji-eum đứng từ xa chứng kiến thì thấy rất thương xót cậu. Thế nhưng rất nhanh sau đó Ji-eum đã không còn cơ hội thương xót cho cậu nữa. Ra nước ngoài du học vốn đã là việc vô cùng hiển nhiên đối với những cô cậu ấm nhà tài phiệt, và Seo-ha hiển nhiên cũng không phải là ngoại lệ. Vì muốn tiếp cận Seo-ha nên Ji-eum đã nỗ lực học tập không ngừng để tạo dựng cho mình một bản CV vô cùng xuất chúng. Sau màn phỏng vấn tự tin, Ji-eum đã thành công ứng tuyển vào làm việc trong công ty sản xuất xe của gia đình Seo-ha. Chỉ tiếc là Ji-eum cứ đợi mãi mà vẫn chưa nhận được tin Seo-ha quay trở về nước. Ji-eum bắt đầu nghĩ rằng chờ đợi như thế này là quá thụ động, thế nên cô đã quyết định sẽ ra nước ngoài tìm Seo-ha. Ji-eum là kiểu người làm việc gì cũng rất dứt khoát, cô lập tức chạy đến phòng làm việc của cấp trên và bày tỏ mong muốn được đến làm việc cho chi nhánh của công ty ở nước ngoài. Sau khi biết được phải làm đến cấp quản lý mới có tư cách xin chuyển công tác đến đó, Ji-eum bèn tức tốc quay về lên kế hoạch chế tạo xe lái tự động để tìm kiếm cơ hội thăng tiến. Khi đang test xe mới, người của công ty đối thủ đã chủ động đến tiếp cận cô. Anh ta tên là Lee Ji-seok, là con trai của chủ tịch tập đoàn công ty đối thủ, có thể trả cô thù lao vô cùng hậu hĩnh, chức vị cấp cao đáng mơ ước và tài trợ cho cô thực hiện những dự án hiện đại bậc nhất. Đổi lại là người khác thì chắc hẳn họ sẽ lập tức đầu quân cho anh ta.
Nhưng tiếc là Ji-eum đã trải qua 19 kiếp người nên cô hiển nhiên chẳng hề hứng thú với những thứ này. Lúc này Ji Seok đã nhận được một cuộc gọi, Ji-eum vô tình nghe được tin Seo Ha đã về nước, thế là cô bèn lập tức chạy đi gặp anh. Hai người đã gặp lại nhau trong khách sạn của gia đình Seo Ha, lúc ánh mắt hai người chạm nhau, ánh nhìn rực lửa của Ji-eum đã khiến Seo Ha giật mình mà chạy mất dép. Ji-eum chạy theo sau Seo Ha cả một quãng dài mới đuổi kịp được anh. Sau đó Ji-eum đã chủ động bắt chuyện với Seo Ha nhưng anh từ đầu đến cuối lại tỏ ra vô cùng lạnh lùng, không muốn tiếp lời với Ji-eum. Thế nhưng Ji-eum vẫn tràn ngập tự tin, cô thề rằng nhất định sẽ chinh phục được anh chàng ít nói này. Lần này Seo Ha về nước là vì muốn cứu vãn tình hình kinh doanh của khách sạn. Thuở sinh thời, mẹ của anh luôn là gương mặt đại diện của khách sạn, thế nên khách sạn này có ý nghĩa rất lớn đối với anh. Tiếc rằng Seo Ha và cha trước giờ đều khắc khẩu với nhau. Ông vốn không muốn duy trì khách sạn nên khi thấy Seo Ha nhất quyết đòi tiếp quản khách sạn, ông đã tức tối đến mức ném hết đồ đạc trên bàn lên mặt anh. Mất đi người mẹ thương yêu mình hết mực và người chị tri kỷ, cha thì lại như thế này. Chẳng trách tính cách của Seo Ha lại trở nên lạnh lùng như vậy. Cũng may mà bên cạnh anh còn có người bạn thân Jojun. Người bạn này đã hỗ trợ Seo Ha rất nhiều trong học tập, cuộc sống và công việc. Seo Ha cầm lấy một xấp CV từ trong tay của Jojun. Ngay sau đó Seo Ha liền chú ý đến CV của Ji-eum. Anh chú ý đến bản CV này không phải vì anh nhận ra Ji-eum chính là cái cô gái kỳ lạ bắt chuyện với mình lúc sáng, mà là bởi vì bản CV của Ji-eum xuất sắc vượt trội so với những người khác. Vấn đề duy nhất chính là cô chưa hề có kinh nghiệm làm trong ngành khách sạn. Seo Ha sẽ không bao giờ ngờ được rằng Ji-eum suýt chút nữa đã viết thư xin việc thành thư tình. Cũng may là cô đã xóa bớt những nội dung nhạy cảm đi, nếu không thì Seo Ha sẽ báo cảnh sát bắt cô đi mất. Cuối cùng qua bao nhiêu cố gắng, Ji-eum đã giành được cơ hội phỏng vấn trực tiếp với Seo Ha. Ji-eum lòng như lửa đốt đi đến khách sạn. Sau đó Jojun liền đưa cô đến văn phòng của Seo Ha. Cuộc phỏng vấn cứ thế bắt đầu. Seo Ha vô cùng tò mò, tại sao cô lại xin vào làm trong ngành khách sạn trong khi cô chưa từng làm việc ở mảng này. Ji-eum vừa trả lời câu hỏi của Seo Ha một cách lưu loát, vừa nhìn chằm chằm vào Seo Ha như thể muốn ăn tươi nuốt sống anh. Tình cảm của cô khác xa với những người khác bởi cô đã nung nấu tình yêu trong suốt 2 kiếp người. Sau một hồi trao đổi, Seo Ha cho rằng tuy cô rất có kinh nghiệm trong ngành khác nhưng lại không có kinh nghiệm trong ngành khách sạn. Thế nên anh đã từ chối nhận cô vào làm việc. Lúc này Ji-eum hoàn toàn không quan tâm đến lời Seo Ha nói, mà trực tiếp thay đổi chủ đề nói chuyện luôn. Hay là anh hãy hẹn hò với tôi đi nhé. Seo Ha còn tưởng rằng ban nãy mình đã nghe nhầm. Thế nhưng Ji-eum lại nhắc lại lần nữa, anh không có nghe nhầm đâu. Hãy thử hẹn hò với tôi đi. Seo Ha nghe xong thì thấy sốc toàn tập. Anh ngỡ ngàng nhìn vào cô gái có tên Ji-eum đang ở trước mặt mình và nghĩ thầm rằng giới trẻ ngày nay thật là bạo dạn. Cuối cùng Seo Ha đã kêu Ji-eum quay về đợi kết quả. Sau khi về nhà, Ji-eum đã kể cho Egong nghe về chuyện đã xảy ra hôm nay. Ji-eum vô cùng nhanh nhạy nên cô đã nhận ra thính giác của Seo Ha không được tốt lắm. Cô đoán rằng thính giác của anh đã suy giảm từ sau vụ tai nạn năm xưa. Chuyện này khiến cho Ji-eum càng có thêm quyết tâm muốn bảo vệ Seo Ha. Cô đúng là chúa si tình trong làng phim Hàn. Chỉ cần nhìn thấy Seo Ha là mọi lý trí của cô sẽ tiêu tan đi đâu hết. Hiện tại cô sợ Seo Ha không tin việc mình đã đầu thai nên cô hoàn toàn không dám nói cho anh biết chuyện này. Cũng may mà rất nhanh sau đó Ji-eum đã có cơ hội tiếp cận Seo Ha. Một hôm, trên đường đi học khóa học quản trị khách sạn, cô đã tình cờ gặp được Seo Ha. Do dư chấn của vụ tai nạn thời ấu thơ đã khiến cho Seo Ha mắc phải chứng bệnh rối loạn hoảng sợ. Rất nhanh sau đó bệnh của Seo Ha đã phát tác giữa chốn đông người. Trong lúc anh cảm thấy bất lực nhất, Ji-eum đã đi đến giúp anh vượt qua nỗi sợ. Ji-eum đã phải trải qua rất nhiều khổ nạn trong 19 kiếp người, thế nên cô rất thấu hiểu cảm giác lúc này của anh. Sau việc lần này, Seo Ha đã thấy có chút cảm tình hơn với Ji-eum. Thế nhưng ngay giây sau nha đầu ngốc này đã không nhịn được mà nói rằng hãy kết hôn với tôi đi. Cô cũng liên tục ám chỉ rằng hai người họ đã gặp nhau trước đó, khiến Seo Ha hú vía một phen, còn tưởng cô là kẻ bám đuôi biến thái trong truyền thuyết. Ngày hôm sau Ji-eum lại chạy đến khách sạn để tán tỉnh Seo Ha. Thế nhưng cô lại lần nữa gặp phải cái tên Ji Seok của công ty đối thủ kia. Ji Seok còn tưởng rằng Seo Ha muốn cướp người của anh ta, thế nên chưa gì anh ta đã chế giễu Seo Ha bị người nhà ruồng bỏ, nên mới phải tiếp quản cái khách sạn nát sắp phá sản này. Sim chúa Ji-eum thấy thế liền xông tới chửi xối xả vào mặt anh ta. Nếu giết người mà không phạm pháp thì cô cũng sẵn sàng băm anh ta thành trăm mảnh luôn mới hả giận. Ji-eum không ngờ rằng mình lại có thể gặp được cô em gái kiếp trước của mình là Cho-won ở đây. Điều khiến cô càng nhức não hơn là hình như Cho-won cũng thích Seo Ha. Người bạn thân chí cốt kiêm thư ký của Seo Ha ngay sau đó đã lấy lý do công việc để kéo Cho-won đi trước. Ji-eum cũng nắm lấy cơ hội bắt đầu lấy lòng Seo Ha. Cô lấy bức tranh phục dựng cảnh khách sạn do mình vẽ ra cho anh xem, làm Seo Ha ngay tức khắc nhớ đến khoảng thời gian anh chơi đùa trong khách sạn với mẹ thỏ nhỏ. Lúc này cảm xúc của anh vô cùng khó tả. Sau một hồi suy nghĩ, anh đã đồng ý cho cô cơ hội thử việc tại đây. Ngay vào ngày đi làm đầu tiên thì khách sạn đã gặp phiền phức. Mới sáng sớm, bà mẹ kế trà xanh của Seo Ha dung túng cho con trai của bà ta làm loạn trong khách sạn. Cái tên sâu rượu này còn định tiến đến sàm sỡ Ji-eum, kết quả là ngay sau đó hắn ta liền bị Seo Ha đá bay ra xa. Tiếp đó Seo Ha cùng bà mẹ kế đấu đá võ mồm với nhau không ngừng nghỉ. Đối với bà ta mà nói thì giữa họ luôn có mối mâu thuẫn không bao giờ có thể hòa giải được, đó chính là việc giành quyền thừa kế. Đồng thời lúc này những người ở bên ngoài cũng không rảnh rang hơn là bao. Cho-won là một kiến trúc sư, cô muốn tham gia thiết kế khách sạn này để giúp đỡ Seo Ha.
Cho Won cũng biết rằng Seo Ha luôn muốn tránh mặt mình nên cô đã cố tình đổi tên để tham gia ứng tuyển. Ji-eum thấy cô em gái kiếp trước của mình nỗ lực đến thế nên cô đã giúp em gái bỏ tập tài liệu của cô nàng lẫn vào thùng tài liệu. Lòng tốt của Ji-eum dường như đã mang lại phần thưởng xứng đáng cho cô. Ngay vào tối hôm đó, Seo Ha đã đột nhiên nhớ ra, trước kia thực sự đã có một người cả ngày cứ luôn lải nhải đòi kết hôn với anh. Anh vội vã lục lại tủ đồ của mình để tìm lại chiếc khăn tay cũ. Trong lòng anh cũng ngầm nhận ra được điều gì đó. Thế là ngay sau đó anh liền lập tức gọi điện hẹn gặp Ji-eum. Ký ức từ nhiều năm về trước cũng dần dần hiện ra. Khi còn nhỏ, Ji-eum thường xuyên lén lút bám đuôi Seo Ha. Có một lần nọ khi Seo Ha gặp phải rắc rối, là Ji-eum đã nắm lấy tay anh và đưa anh đi trốn. Cô còn dùng khăn tay để băng bó vết thương lại cho Seo Ha. Ji-eum khi đó lúc nào cũng nói muốn kết hôn với anh. Ji-eum cũng biết rằng Seo Ha sẽ không nghĩ đến việc cô là người chị Du Won mà anh luôn nhung nhớ kiếp trước. Nhưng dù sao kiếp này được gặp lại nhau cũng đã may mắn lắm rồi. Cô bằng lòng dùng thân phận Ji-eum của kiếp này để chinh phục anh. Ngay vào lúc mọi thứ xung quanh Seo Ha đang có chuyển biến tốt thì một mối họa ngầm đã âm thầm cắm rễ bên cạnh anh. Bà mẹ kế nói xấu bịa chuyện Seo Ha trước mặt cha anh thì không nói. Thế nhưng ngay đến cả người bạn thân Do Jun cũng là tai mắt được cha Seo Ha cài cắm bên cạnh anh. Cũng không biết lúc này Seo Ha có nhận ra điều gì chưa, hay là anh càng ngày càng thấy thoải mái khi ở bên cạnh Ji-eum, mà vào một ngày nọ anh đã đột nhiên gọi điện nhờ cô làm tài xế cho anh. Vì vụ tai nạn thảm khốc năm xưa nên từ đó về sau Seo Ha vẫn luôn rất sợ lái xe. Khi đi đến nơi, Ji-eum mới biết hôm nay anh và cô đến là để thắp nhang cho chính mình. Ngay vào thời khắc này, cánh cửa nối với ký ức kiếp trước của cô đã được mở ra. Trong 19 kiếp người cô cũng đã từng đem lòng yêu người ta, nhưng bất luận là cô qua đời trước hay là người cô yêu qua đời trước thì kiếp sau họ đều không có cơ hội gặp lại nhau. Cảm xúc của Ji-eum vô cùng khó tả khi nhìn chàng trai Seo Ha ở trước mắt mình. Cô dường như đã lần nữa nhìn thấy hình ảnh Seo Ha lúc nhỏ quỳ gối khóc lóc đau khổ trước mộ của mình. Cô nàng Ji-eum lần đầu tiên đi cúng nhang cho mình sau khi đầu thai vào kiếp sống mới. Éo le thay người đưa cô đến đây lại là người mà cô yêu sâu đậm. Cô không ngờ rằng sự ra đi trong kiếp trước của mình đã để lại mất mát to lớn đến thế cho anh. Chuyện này giống như việc cô cắm sừng chính mình vậy. Cũng may mà trình tán trai của Ji-eum đã đạt đến mức thượng thừa. Ngay sau đó cô đã tạo ra một buổi tỏ tình vô cùng lãng mạn dưới bóng cây anh đào, khiến cho anh chàng Seo Ha vô cùng ngượng ngùng. Trên đường quay về họ đã nhìn thấy một chiếc xe tải chạy vụt qua trước mặt. Ngay sau đó chứng rối loạn sợ hãi của Seo Ha đã tái phát khiến anh đau đớn ôm đầu bên vệ đường. Những mảnh ký ức không tươi đẹp bắt đầu hiện lên trong đầu anh. Cũng may là có Ji-eum ở bên cạnh giúp đỡ nên anh đã lấy lại được bình tĩnh, trừ Seo Ha ra. Người thân kiếp trước của Ji-eum lúc này cũng đang làm dỗ cho cô ở nhà, và đương nhiên Ji-eum không hề ngờ đến chuyện này. Sau 19 lần chết đi rồi lại tái sinh trong một cơ thể khác, cô sớm đã vô cảm với cái chết. Sau khi tận mắt chứng kiến được tình cảnh khốn đốn của Seo Ha, Ji-eum đã nhớ đến kiếp sống thứ 17 của mình khi cô sống nương tựa với Egong trong những ngày tháng cuối đời. Cô cháu gái Egong đã luôn ở bên cạnh bầu bạn với cô, lúc đó Egong mới chỉ có 10 tuổi. Cô thậm chí không dám tưởng tượng Egong sau đó đã phải sống như thế nào. Thế là cô liền hỏi Egong chuyện này, nhưng Egong lại không kể cho cô biết về quá khứ của mình, mà chỉ nói rằng bà rất hạnh phúc khi thấy Ji-eum lần nữa xuất hiện trong đời mình. Từ giờ về sau chỉ cần họ có thể sống hạnh phúc cùng nhau thì bà đã mãn nguyện lắm rồi. Hai chú cháu cứ thế ôm lấy nhau thắm thiết. Egong còn tiện thể nhắc nhở Ji-eum rằng hôm nay vừa là ngày giỗ của cô cũng vừa là ngày sinh của Seo Ha. Ji-eum nghe xong liền tức tốc bắt xe ngay trong đêm để đến gặp Seo Ha, nhưng nào ngờ dù cô đã dốc hết sức nhưng vẫn chậm một bước. Cho Won lần này đã mang quà đến chúc mừng sinh nhật Seo Ha trước cô. Ji-eum lúc này vẫn chưa biết gì nên cô đã thẳng thừng tỏ tình với Seo Ha, để anh có thể mãi mãi nhớ đến đoạn hồi ức khó quên này. Câu nói quen thuộc của Ji-eum khiến cho Seo Ha nhớ đến cô của kiếp trước. Nhưng anh còn chưa kịp nói gì thì Cho Won đã cắt ngang cuộc trò chuyện của hai người. Không khí lãng mạn cũng ngay lập tức bị phá vỡ. Thế là Seo Ha liền lịch sự đuổi khéo Ji-eum đi. Tiếp đó anh lại quay vào nhà định kêu Cho Won rời đi luôn. Nhiều năm nay anh vẫn luôn không muốn đón sinh nhật. Cho Won không mong anh luôn sống trong u uất của quá khứ, nhưng cô cũng không biết làm sao mới khuyên được anh, thế nên cô chỉ đành buồn bã rời đi. Lúc này Ji-eum vẫn đang đứng ngẩn ngơ trước cửa nhà Seo Ha. Cho Won không muốn lãng phí chiếc bánh kem do tự tay mình làm nên cô đã tặng lại nó cho Ji-eum. Ji-eum không muốn trở thành tình địch với em gái kiếp trước của mình nên cô đã hỏi Cho Won có phải là thích Seo Ha hay không. Cho Won cũng không phải dạng vừa, cô nàng nghe xong liền hỏi ngược Ji-eum rằng nếu đúng là vậy thì cô có chủ động từ bỏ anh hay không. Tuy Ji-eum không nhận được đáp án của Cho Won, nhưng cô đã tự ngầm hiểu được tâm ý của cô nàng. Điều đáng nói là Seo Ha thực ra đã thật sự rung động khi được Ji-eum tỏ tình. Khi anh ngủ dậy và nhìn thấy cánh hoa tàn rơi xuống, trong đầu anh liền hiện lên bóng dáng của Ji-eum. Tiếp đó khi đi làm và gặp được Ji-eum, anh đã bất giác nhìn cô đắm đuối rồi lắp bắp nói lời cảm ơn với cô. Ji-eum biết rõ anh muốn cảm ơn cô về chuyện ở nghĩa trang, thế nhưng cô lại cố ý trêu chọc Seo Ha đang cảm ơn lời tỏ tình của cô. Trong lúc đôi oan gia ngõ hẹp này đang trêu chọc nhau thì Cho Won đã nhận được thông báo trúng tuyển của khách sạn. Tập hồ sơ được đổi tên mà trước đó cô nàng nhờ Ji-eum đưa vào văn phòng đã giúp cô thuận lợi thông qua vòng sơ tuyển. Cho Won vui vẻ mang hoa vào khách sạn nhận việc nhưng lại bị Seo Ha thẳng thừng từ chối cho cô nhận việc, bởi vì mỗi khi Seo Ha nhìn thấy Cho Won thì sẽ làm anh nhớ đến chị gái của cô, anh không thể làm việc với cô nàng được.
Cho Won nghe xong liền buồn bã chạy ra ngoài khóc một trận cho thật đã. Sau khi chứng kiến được cảnh này, Ji-eum thấy rất xót cho em gái, thế nên cô đã mời Cho Won đi uống rượu. Dù cho có phải trở thành tình địch của em gái thì cô cũng không muốn bỏ qua cơ hội tiếp xúc với cô nàng. Nhưng Ji-eum hoàn toàn không ngờ rằng đây chỉ là một hiểu lầm mà thôi. Người mà Cho Won thích không phải là Seo-ha mà là anh chàng Do Jun làm việc bên cạnh anh. Cho Won còn tốt bụng nhắc nhở Ji-eum rằng nếu muốn chinh phục được Seo-ha thì đầu tiên cô phải vượt qua được crush đời đầu của anh. Đồng thời lúc này, Do Jun đang cùng em trai làm dỗ cho người thân ở nhà. Hóa ra từ khi còn nhỏ anh đã gặp Seo-ha và Ji-eum, do ba của Do Jun và Ji-eum qua đời vào cùng một ngày. Cũng vì thế mà họ đã tình cờ gặp nhau trong nhà tang lễ. Sau khi lớn lên, Do Jun và Seo-ha trở thành bạn học của nhau. Anh còn từng giúp Seo-ha mang dù cho Won. Kết quả là từ đó về sau Cho Won đã đem lòng cảm mến Do Jun. Ký ức thuở niên thiếu dần dần khép lại. Cảnh phim lần nữa quay trở về với Cho Won của thực tại. Cho Won đưa cho Ji-eum xem ảnh của chị gái mình, nhưng cô nàng không hề biết rằng chị của cô đang ở ngay bên cạnh mình trong một thân phận khác. Ji-eum thấy rất thương đứa em gái này. Sau khi Cho Won uống say, cô đã đưa Cho Won về nhà, thế nhưng cô lại không dám đối diện với người nhà trong kiếp trước của mình. Sau khi bấm chuông nhà xong, cô bèn tức tốc trốn vào một góc. Ji-eum nấp trong bóng tối. Tiếp đó cô bắt đầu tưởng tượng ra cảnh nhận lại mẹ. Thế nhưng trùng hợp là lúc này Seo-ha đang định đến nhà xin lỗi Cho Won thì lại nhìn thấy Ji-eum đang đứng đó. Dòng tưởng tượng của Ji-eum cũng vì thế mà bị cắt ngang. Nhưng Ji-eum vừa nhìn thấy Seo-ha thì đã trực tiếp tỏ tình với anh, khiến cho Seo-ha cứng họng không biết nói gì. Khi thấy mẹ của Cho Won ra ngoài xem tình hình, ma xui quỷ khiến thế nào mà anh lại kéo tay Ji-eum chạy đi. Sau đó Seo-ha hỏi Ji-eum tại sao lại ôm chặt lấy anh rồi còn khóc lóc nữa. Ji-eum không có cách nào nói ra sự thật nên chỉ có thể kể cho anh việc kiếp này cô bị mẹ ruột bỏ rơi. Sau khi nhìn thấy mẹ của Cho Won, cô đã bất giác nhớ đến mẹ của mình. Tiếp đó, Ji-eum đã đưa Seo-ha đến cửa hàng tiện lợi để ăn mì gói. Cô là mẫu phụ nữ vô cùng chủ động, thế nên cứ rảnh miệng là cô liền dùng những câu từ xến xẩm để tán tỉnh anh. Tuy Seo-ha không đáp lại tình cảm của cô, nhưng anh cũng thừa nhận rằng anh thấy rất vui khi có Ji-eum ở cạnh bên. Lời khen này của anh làm Ji-eum càng được nước lấn tới. Cô tự tin nói rằng chắc chắn Seo-ha đã mê cô như điếu đổ. Tiếp đó còn ghé sát đầu lại nghe nhịp tim của anh. Seo-ha lập tức trở nên căng thẳng tột độ khi đột ngột tiếp xúc gần với cô. Cũng vì thế mà nhịp tim của anh cũng bấn loạn hết cả lên. Trong một vài khoảnh khắc anh thực sự rất muốn chạm nhẹ vào gương mặt của cô. Seo-ha vẫn vô cùng bồn chồn. Sau khi định thần lại, anh rút tay về rồi bảo Ji-eum không được tiếp xúc gần với anh như vậy. Thế nhưng trái tim của con người nào có thể lừa người được. Không biết từ lúc nào mà Seo-ha đã đem lòng thích Ji-eum, lúc nào anh cũng bất giác nhớ về cô. Hôm sau, Do Jun đã cùng Seo-ha đến gặp Cho Won để thông báo cho cô biết họ sẽ để cô phụ trách thiết kế lại khách sạn. Nào ngờ Ji-eum cũng cất công giành việc của một người đồng nghiệp khác để đến đây chung vui với họ. Cho Won vẫn luôn cảm thấy Ji-eum vô cùng quen thuộc nên cô nàng đã hỏi Ji-eum có từng gặp mình ở đâu chưa. Ji-eum suýt chút nữa thì đã lỡ miệng nói cho cô biết việc mình đã đầu thai. Trong lúc bối rối, Ji-eum không cẩn thận làm vỡ tách trà. Seo-ha cùng Do Jun sau khi nghe thấy tiếng động cũng chạy sang dọn dẹp cho cô. Trong lúc này Ji-eum đã nhận được một cuộc gọi. Cho Won cũng mượn cơ hội hiếm có này để tỏ tình với Do Jun. Do Jun nghe xong liền trầm ngâm một hồi rồi từ chối lời tỏ tình của Cho Won. Hai người họ đúng thật là chị em ruột. Ji-eum sau khi gọi điện thoại xong liền đi đến trước mặt Seo-ha, sau đó bèn chính thức tuyên bố với anh một quyết định quan trọng, đó là kể từ bây giờ cô sẽ tỏ tình với anh 3 lần. Nếu như sau 3 lần tỏ tình mà anh vẫn không đồng ý thì cô sẽ bỏ cuộc. Dù miệng của Seo-ha vẫn luôn không chịu thừa nhận, nhưng thực ra trong lòng anh, Ji-eum đã chiếm một vị trí vô cùng quan trọng từ lâu. Thế nên khi thấy Ji-eum bị người khác đuổi bắt, anh đã lập tức xuống xe chạy theo. Người đang đuổi theo Ji-eum chính là anh trai ruột của cô. Vì quá túng thiếu nên anh ta mới bám theo Ji-eum để vòi tiền. Ji-eum thực ra đã đưa tiền để cắt đứt quan hệ với anh ta từ lâu, thế nhưng anh ta vẫn không biết đủ và cứ đến làm phiền cô mỗi khi hết tiền. Ngay trước lúc anh ta định ra tay đánh cô, Seo-ha đã kịp thời chạy đến cản lại. Trong lúc giằng co, tên anh trai Đông U đã đấm Seo-ha một phát khiến cô rất tức giận. Anh ta thấy tình hình không hay liền vội vã chạy đi trước. Nhưng trước lúc rời đi, anh ta còn cảnh cáo Ji-eum rằng nếu cô không đưa tiền thì anh ta sẽ còn đến tìm cô. Seo-ha vô cùng đồng cảm với Ji-eum vì muốn an ủi tâm trạng của cô. Seo-ha bèn chủ động rủ cô đi uống vài ly cho khuây khỏa. Thế là ngay sau đó hai người liền tấp vào một quán rượu. Ji-eum thấy rất ấm lòng khi có Seo-ha ở bên cạnh an ủi mình. Kết quả là Seo-ha còn uống cật lực hơn cả cô. Tình cảm của anh cũng ngày càng lớn dần mỗi khi chạm mắt với Ji-eum. Do Seo-ha đã say đến mức đi không vững nên Ji-eum chỉ đành dìu anh qua bờ sông giải rượu. Ji-eum biết rõ anh mắc chứng ưa sạch sẽ nên cô đã trải áo khoác lên mặt đất như thói quen. Động tác quen thuộc này làm Seo-ha nhớ ngay đến Ji-eum của kiếp trước. Rõ ràng là hai người họ trông khác nhau hoàn toàn, nhưng từ từng lời nói đến hành động của Ji-eum lại luôn khiến anh nhớ đến cô của kiếp trước. Seo-ha vô cùng mệt mỏi. Anh dựa đầu vào vai Ji-eum rồi kể cho cô nghe về chuyện xưa của mình. Trong mắt của Seo-ha, chị bạn tri kỷ vì muốn cứu anh nên đã rời khỏi thế gian. Trước khi được cứu, anh có thể cảm nhận rõ ràng được cơ thể của cô đang dần trở nên lạnh giá. Từ đó về sau anh vẫn luôn sống trong đau khổ, cũng không muốn tiếp xúc với người khác. Ji-eum không biết nói gì nên cô chỉ có thể âm thầm ôm chặt lấy anh. Trong lúc hai người họ đang cận kề bên nhau, thân phận thực sự của Do Jun cũng đã được tiết lộ. Hóa ra cha của Do Jun là tài xế của công ty nhà Seo-ha.
ông và Jeong đã không may bỏ mạng trong vụ tai nạn khốc liệt năm xưa. Từ trước đến nay, Jo-jun vẫn luôn làm tai mắt cho cha của Seo-ha để thông báo cho ông ta về tình hình của anh. Sau khi ông ta biết tin dạo này Seo-ha đang qua lại với Jeong, ông ta lại tỏ ra không thích Jeong một chút nào. Theo như những gì điều tra thì gia cảnh của Jeong không được tốt, thế nên sợ rằng sau này cô sẽ gây ra rắc rối. Thế là ông ta liền bảo Jo-jun dùng tiền để đuổi Jeong đi. Chuyện khiến người ta không ngờ tới là dường như mục đích ông ta giao cho Jo-jun không hề đơn giản đến vậy. Jo-jun không hề tán đồng thủ đoạn của ông ta nên anh đã không làm theo mệnh lệnh. Jeong lúc này vẫn chưa hề hay biết có người đang âm thầm bảo vệ cô, vì muốn đưa anh chàng Seo-ha say rượu về nhà. Cô đã đi mượn người ta một cái xe kéo. Trong lúc cô đang kéo Seo-ha chạy băng băng về phía trước, thời gian đã di chuyển đến kiếp sống thứ 16 của cô. Dường như lúc đó họ đã từng có cơ duyên lướt qua nhau. Cuối cùng do Seo-ha rơi tuột xuống khỏi xe kéo nên cô chỉ đành tìm cách khác để đưa anh về nhà. Thế rồi do mãi mà không liên lạc được với Jo-jun nên cô đã nhờ cho Won đến giúp đỡ. Trên đường đi, Jeong đã nhắc đến vụ tai nạn năm xưa khiến cho Seo-ha từ đó không dám ngồi ghế sau của ô tô. Sau khi đưa được Seo-ha về đến tận phòng, anh lại đột nhiên nắm chặt lấy tay của cô. Hóa ra là Seo-ha đang gặp ác mộng. Vụ tai nạn năm đó cứ giày vò anh từ ngày này sang tháng nọ. Trong lúc hoảng loạn anh đã nhìn nhầm Jeong thành Crash đầu đời của mình. Jeong nhận ra Seo-ha luôn bị nhốt chặt trong ký ức đau khổ kia nên cô xót thương anh vô cùng. Hai cô gái Jeong và Cho Won thấy thế đều thấy vô cùng áy náy. Cho Won buồn bã là vì lúc nhỏ cô đã từng trách móc Seo-ha về cái chết của chị gái, còn Jeong thì buồn bã vì cô không ngờ rằng cái chết của mình ở kiếp trước khiến anh tổn thương nặng nề. Đối với họ mà nói, đêm nay sẽ là một đêm vô cùng khó ngủ. Người đau khổ nhất lúc này phải kể đến đó là Seo-ha. Anh rất thường xuyên mơ thấy hình ảnh chị Ju-won người chằng chịt vết thương trong hành trình chữa lành sau này của mình. Seo-ha đã nhận ra lý do khiến anh thay đổi, đó chính là anh đã thích Jeong. Nhưng mỗi khi anh nhìn thấy Jeong thì sẽ nhớ đến người chị đã từng vì mình mà chết. Anh không biết đối diện với cô như thế nào nên chỉ có thể tìm cách tránh mặt cô. Sau khi Jeong rời khỏi nhà của Seo-ha, Jeong đã gặp được một cô gái tóc ngắn. Cô gái ấy đột nhiên gọi tên kiếp trước của Jeong ra khiến cô giật thót cả mình. Sau đó Cho Won vì muốn giúp Seo-ha khuây khỏa tâm trạng nên cô đã lập kế hoạch đi du lịch nhóm 4 người. Như thế vừa có thể giúp Seo-ha cùng Jeong có cơ hội nói chuyện với nhau, cũng vừa giúp Cho Won tiến gần được hơn với Jo-jun. Seo-ha không thể chịu đựng nổi sức hút của Jeong nên anh đã bày tỏ cho cô biết mức độ quan tâm của anh dành cho cô. Jeong thấy thời cơ đã chín mùi liền lập tức tỏ tình lần đầu tiên từ sau lần ước hẹn hôm trước. Cô thấy Seo-ha vẫn còn đang do dự nên cô đã chủ động kéo Seo-ha khiêu vũ chung với mình. Tiếc là cái cảnh tượng lãng mạn này lại không duy trì được mấy phút. Ngay sau đó trời đã mưa lớn nên họ chỉ đành vội vã chạy vào nhà. Nhân lúc Jeong đang say rất nồng, Cho Won và Seo-ha đã hóa giải khúc mắc bấy lâu giữa hai người. Seo-ha nói với Cho Won, bởi vì Cho Won trông rất giống chị cô nên anh mới không dám đối diện với Cho Won. Anh chân thành xin lỗi cô về thái độ lạnh lùng của mình bấy lâu này. Cho Won cũng chấp nhận lời xin lỗi của anh. Đồng thời lúc này Egong một mình ở nhà đã đột nhiên bị đột quỵ. Cũng may là nhân viên làm thêm Minji của cửa hàng cũng ở đó nên mới kịp thời đưa bà đến bệnh viện. Có lẽ là do tâm linh tương thông nên đúng lúc này Jeong đã tỉnh dậy từ trong cơn mơ. Cô vẫn chưa hề biết chuyện Egong bị bệnh nặng. Căn biệt thự xa hoa này là nhà của cô ở kiếp trước. Ngay sau đó cô đã đắm chìm trong nỗi hoài niệm khi nhìn lại cảnh vật khi xưa. Nào ngờ Cho Won lại đột nhiên tỉnh dậy đi ra ngoài và nhìn thấy hành động của Jeong. Cho Won không thể hiểu nổi tại sao Jeong lại quen thuộc với căn biệt thự này đến vậy. Ngay đến cả con búp bê nhỏ được chị cô giấu đi khi còn nhỏ mà Jeong cũng có thể tìm ra được. Khi Cho Won đang gặng hỏi Jeong tại sao lại tìm được nó thì Seo-ha đã tình cờ bắt gặp được cảnh này. Jeong không có cách nào nói ra sự thật nên cô chỉ có thể nói dối rằng đây chỉ là trùng hợp. Sau khi đối phó Cho Won xong, Jeong bèn tức tốc đi ra gặp Seo-ha. Seo-ha cảm thấy hành vi của Jeong vô cùng kỳ lạ. Mỗi lúc anh nhìn cô thì đều sẽ nhớ đến chị gái của Cho Won. Anh sợ rằng họ sẽ không đi được tới cuối với nhau nên anh hy vọng Jeong đừng thích mình nữa. Lời từ chối của Seo-ha khiến Jeong buồn bã khôn xiết. Lúc này Egong cuối cùng đã tỉnh dậy từ cơn mê. Bà không ngờ rằng Minji vẫn luôn túc trực bên giường bệnh. Thì ra bà đã biết được tình hình sức khỏe của mình từ lâu, nhưng khi bà đi khám thì lại không khám ra bệnh gì cả. Bà không muốn làm Jeong lo lắng nên đã nhờ Minji giữ bí mật giúp mình. Ngày hôm sau khi Jeong quay trở về nhà thì thấy trong cửa hàng có thêm một nhân viên phục vụ mới, hơn nữa còn dọn vào sống cùng với họ. Điều này khiến Jeong thấy rất nghi ngờ. Thế nhưng Egong lại một mực nói rằng Minji là người tốt và kêu cô đừng nghĩ quá nhiều. Tiếp đó đã có một vấn đề nhỏ đã xảy ra, làm quan hệ giữa Jeong và Seo-ha sát gần lại với nhau hơn. Anh trai Dong U của Jeong đi vay nặng lãi mà không có tiền trả nên đã bị người ta truy đuổi không ngừng. Anh ta sợ Jeong không chịu giúp mình nên đã đưa nguyên đám cho vay nặng lãi bắt Seo-ha đi làm con tin ép Jeong đưa tiền. Em trai của Jo-jun là Jo-jin vừa hay đi ngang qua nhìn thấy Seo-ha bị đưa đi thì liền lập tức đuổi theo giúp Seo-ha thoát khỏi bọn côn đồ, nhưng họ còn chưa kịp lao vào đánh nhau thì Jeong đã chạy đến. Cô cố ý bấm chuông cảnh báo ở dưới tầng khiến bọn chúng tưởng cảnh sát đến mà bỏ chạy. Jo-jin tưởng nhầm rằng Jeong là bạn gái của Seo-ha nên đã nhiệt tình mời cô cùng đi ăn. Sau bữa ăn, Seo-ha và Jeong đã nhắc lại chuyện vừa xảy ra ban nãy. Seo-ha cho rằng việc làm ban nãy của Jeong quá nguy hiểm. Jeong lại mượn cơ hội tiếp tục tỏ tình lần 2 với anh. Trong mắt cô chỉ có một mình anh thế nên cô mới bất chấp mọi thứ để bảo vệ anh. Tuy Seo-ha vô cùng cảm động nhưng anh vẫn không chịu tiếp nhận tình cảm của Jeong.
Lúc này Cho đã gọi điện hẹn Ji ra gặp mặt. Mấy ngày nay cô sống vô cùng mệt mỏi, bởi vì cô cứ luôn cảm thấy Ji chính là chị mình. Do suy đoán này của cô vô cùng điên rồ, nên cô chỉ có thể ép mình giữ khoảng cách với Ji. Sau khi gặp mặt, Cho liền chỉ trích Ji trước giờ chỉ đang lợi dụng cô. Ngay từ đầu Ji tiếp cận cô là để thu thập thông tin của chị gái cô, sau đó lại đóng giả làm chị gái để chinh phục trái tim của Seoha. Tiếp đó cô nàng còn nói rất thất vọng về Ji và mong cô hãy dừng việc này lại. Ji không muốn cắt đứt quan hệ với em gái nên cô đã chạy theo níu giữ Cho lại. Nào ngờ ngay sau đó Cho đã khóc toáng lên và bày tỏ hết những suy đoán bấy lâu của mình. Có lúc cô cảm thấy Ji chính là chị gái của cô. Ji không đành lòng nhìn thấy em mình khóc nên cô đã lấy hết can đảm để nói ra sự thật. Kiếp trước cô có tên là Ju, là chị gái ruột của Cho. Ban đầu Cho không dám tin lời Ji nói, cho đến khi Ji nói ra những chuyện trước đây của họ và cả vết bớt và vết sẹo trên người Cho. Nghe xong tâm trạng của Cho vô cùng nặng nề, cô tạm thời vẫn chưa thể chấp nhận nổi sự thật này. Sau khi quay trở về nhà, Ji đã nói với Egong về chuyện cô vừa nói sự thật về chuyện cô đầu thai cho Cho biết. Cuộc trò chuyện của hai người đã bị Minji nghe được hết. Một lát sau anh liền hẹn gặp cô gái tóc ngắn Hana mà Ji từng gặp lúc trước. Hóa ra họ đã quen biết nhau từ lâu và đều biết việc Ji đầu thai chuyển kiếp. Minji tìm cách xâm nhập vào nhà Ji, còn Hana thì luôn tìm cách tiếp cận Seoha. Ở bên khác, Cho vì muốn xác nhận lời nói của Ji nên cô đã quay về hỏi mẹ về vết bớt và vết sẹo ở trên người mình. Không ngờ rằng câu trả lời của mẹ cô lại giống hệt như lời Ji đã nói. Lúc này Cho vẫn không dám tin chuyện hoang đường này. Hôm sau cô đến gặp Seoha và hỏi anh có tin con người có kiếp trước hay không. Seoha lại trả lời rằng chị gái của cô năm xưa đã từng hỏi câu giống hệt cô. Trong lúc Cho bận rộn tìm kiếm câu trả lời thì Ji đang nghĩ cách giải quyết đống nợ cho Đông U. Thế là cô bèn đến nơi ở của bên cho vay nặng lãi, định dùng bình hoa phỉ thúy quý giá để thế chấp cho Đông U. Do nghĩ đến Ji có một người bạn trai tài phiệt giàu có nên tên cầm đầu Bang Sin đã nhận lấy bình phỉ thúy. Tiếp đó Ji đã vạch trần việc Bang Sin chưa đăng ký thành lập công ty, uy hiếp ông ta ký vào tờ giấy xác nhận đã trả xong nợ. Bang Sin vì muốn đề phòng sự cố nên đã ra lệnh cho đàn em đi điều tra về Seoha. Điều đáng nhắc đến là Bang Sin hình như là người đã tạo ra vụ tai nạn mà Seoha đã gặp phải năm xưa. Hắn ta còn chắc nịch rằng đó hoàn toàn không phải tai nạn ngoài ý muốn. Đông U tình cờ nghe lỏm được cuộc trò chuyện của hắn nên anh ta định bụng sẽ lợi dụng chuyện này kiếm tiền. Đêm đến, Cho đã nhận được cuộc gọi từ mẹ mình. Bà không hiểu tại sao Cho lại đột nhiên nhắc đến chị gái. Bà nói với cô rằng chị của cô rất khác biệt so với những người khác. Cô đã từng nói với bà rằng sau này dù có chết đi cô cũng sẽ đầu thai quay về gặp bà. Câu nói của mẹ khiến Cho nhớ đến lời Ji từng nói với mình. Thế là cô bèn quyết định thử tin lời của Ji. Tiếp đó cô liền cố hết sức chạy thật nhanh đến bên chị gái. Hai chị em cũng chính thức nhận lại nhau. Khi Cho định nói tin tốt này cho mẹ biết, Ji đã ngăn cản cô lại. Người làm cha làm mẹ luôn không chấp nhận được việc con cái rời khỏi thế gian trước mình. Trước kia Ji cũng đã từng thử nhận lại cha mẹ nhưng đều nhận được kết quả không tốt. Bên cạnh đó, Seoha cũng đang lo lắng rối ren mọi thứ nên cô cũng tạm thời không muốn nói cho anh. Ji lúc này vẫn chưa biết rằng có vướng mắc với người quen từ kiếp trước sẽ ảnh hưởng xấu đến cô. Minji trước giờ luôn âm thầm theo dõi cô cũng biết rõ được điều này. Thế nên anh đã lập tức báo cho Hana biết tin Ji và em gái kiếp trước đã nhận lại nhau. Hai người lúc này đều vô cùng lo lắng cho Ji. Cũng may mà Ji cũng không phải kẻ ngốc, bởi vì trong nhà đột nhiên xuất hiện thêm một người ngoài nên cô rất cảnh giác Minji. Chờ sau khi anh đi khỏi nhà, cô đã lén lút đi vào phòng của anh. Sau đó cô đã tìm thấy một cây lắc thần trong vali của Minji. Kỳ lạ thay, khi chạm tay vào cây lắc thần, ký ức trong tiền kiếp đã đột nhiên vụt qua trong đầu cô, khiến cho Ji sợ hãi vội vã chạy khỏi đó. Đông U phía bên này cũng bắt đầu kế hoạch vòi tiền của mình, thế là anh ta liền đến nói cho Seoha biết sự thật về vụ tai nạn năm đó. Sau khi Seoha biết được năm đó chị Ju đã phải chết oan vì mình, anh đã cảm thấy vô cùng tội lỗi. Trong lúc Seoha đang dốc sức điều tra ra sự thật, thì hai chị em Ji lại đang vò đầu bứt tóc không biết xưng hô với nhau thế nào mới phải, bởi vì Cho đã không cẩn thận gọi Ji là chị trong lúc làm việc. Ji bèn kéo Cho ra một góc nói chuyện, nhắc nhở Cho chỉ có thể gọi cô là chị ở nơi chỉ có hai người, bởi vì dù gì thì Ji của kiếp này cũng bé hơn Cho vài tuổi. Không may do Jun lúc này đã vô tình nghe được cuộc trò chuyện giữa hai người. Tuy anh không tin con người có kiếp trước kiếp sau, nhưng anh vẫn hứa sẽ giúp hai người họ giữ bí mật. Sau khi tan làm, Seoha định đến gặp Bang Sin để điều tra về vụ tai nạn. Ji thấy thái độ của Seoha có hơi kỳ lạ nên đã lái xe đi theo sau anh, nhưng tiếc là cô đã chậm một bước. Khi cô đi tới nơi thì Seoha cũng đã rời khỏi đó. Lúc này Bang Sin đang gọi điện báo cáo cho trùm cuối chuyện Seoha ghé thăm. Seoha cho ông ta thời gian 1 tuần để nói ra trùm cuối đứng sau sai bảo ông ta là ai. Trùng hợp thay, Ji đã nghe lén được cuộc nói chuyện của ông ta. Cô tức tối xông vào tóm lấy cổ ông ta, ép ông ta nói ra sự thật. Bang Sin bây giờ hiểu rất rõ tình cảnh của mình, dù có nói hay không thì hắn ta cũng đều phải chết, thế thì hà tất phải nói cho Ji biết làm gì. Đồng thời lúc này, Seoha đã nhận được tin nhắn do Ji Seok gửi đến. Từ trước đến nay quan hệ giữa họ đều không tốt lành gì. Ji Seok vì muốn thêm dầu vào lửa nên anh ta đã nói cho Seoha biết việc cha của Do Jun chính là tài xế của công ty anh. Seoha nghe xong liền lập tức hẹn Do Jun ra để hỏi cho rõ. Anh cho rằng nhiều năm nay Do Jun vẫn luôn lừa dối anh, chẳng hề xem anh như người bạn chân chính. Do Jun thì lại không muốn nhắc về cái chết của cha.
nên hai người đã lao vào combat nhau để giải tỏa tâm trạng. Cũng may mà họ đã quá thấu hiểu nhau, thế nên rất nhanh sau đó hai người đã bình tĩnh ngồi lại nói chuyện. Seoha thấy mình giống như con rối bị người ta lợi dụng nên anh vô cùng buồn bã. Khi anh về đến nhà thì đã thấy Ji-eum đang đợi sẵn anh ở trước cửa nhà. Ji-eum lo rằng Seoha cảm thấy tự trách về vụ tai nạn năm xưa nên cô đã chạy đến để an ủi anh. Thế nhưng cô lại không thể nói ra sự thật nên chỉ đành nói dối rằng cô rất nhớ anh nên mới đến đây. Vừa hay đây cũng là lúc trái tim Seoha yếu mềm nhất. Ji-eum không nói nhiều bèn xông đến ôm lấy anh. Trong lúc hai người chìm đắm bên nhau, thời gian đã dịch chuyển đến kiếp sống thứ 16 của Ji-eum. Cô lúc đó chỉ ước mong có thể sống một cuộc sống bình thường, có thể sống hạnh phúc tới già với người mà cô yêu. Ji-eum của hiện tại cũng có mong ước giống như thế. Ji-eum lần nữa nhấn mạnh rằng họ chắc chắn sẽ không trở nên bất hạnh nữa. Đồng thời lúc này, không biết vì lý do gì mà cha của Seoha đã cho người đi xử lý Bang Sin. Tay sai của ông ta nghe theo lệnh đến gặp Bang Sin, yêu cầu ông ta hãy thay đổi thân phận và đi ra nước ngoài sống cho đến mãn đời. Nào ngờ hắn ta lại không nghe lời mà cứng đầu cắm rễ tại Hàn Quốc. Năm đó chính hắn ta là người đã sắp xếp vụ tai nạn, ngay đến cả người tài xế sợ tội bỏ chạy năm xưa cũng là được ông ta thuê về. Bang Sin lúc này vô cùng tự tin, hắn ta cho rằng trong tay mình đang nắm giữ chứng cứ thì sẽ không có ai dám đuổi hắn ta đi. Thế là đêm đến hắn liền gọi điện cho Seoha và kêu anh hãy chuẩn bị tiền cho hắn, đồng thời còn nhắc nhở với Seoha rằng người phía sau sai khiến hắn ta có mối quan hệ vô cùng mật thiết với anh. Cái tin sét đánh ngang tai này khiến cho Seoha lần nữa nhớ đến những ký ức kinh hoàng năm xưa. Thế là anh liền ngâm mình trong hồ bơi để giải tỏa stress. Bên phía Ji-eum, cô lúc này đang đưa Cho Won về nhà để giới thiệu em gái cho Aegong biết mặt. Sau khi Cho Won biết được Ji-eum từng là chú của Aegong, cô nàng liền thấy vô cùng thú vị. Ba người họ nói chuyện với nhau vô cùng hăng say, còn nhờ Minji chụp ảnh giúp họ. Do Cho Won đã say quắc cần câu nên Ji-eum bèn thuận nước đẩy thuyền, gọi điện cho Jo-jun đến đưa cô nàng về nhà. Người ta thường nói người tốt sẽ gặp được chuyện lành. Rất nhanh sau đó Ji-eum đã nhận được sự báo đáp của trời cao. Jo-jun đang định đưa Cho Won về nhà thì Seoha đã gọi điện cho anh kêu anh đến đón mình. Thấy Jo-jun không phân thân ra được nên Ji-eum đã chủ động đứng ra giúp Jo-jun đưa Crash về nhà. Ji-eum ngay lập tức nhận ra cả người của anh đang ướt sũng, nhưng cô không hề hỏi anh điều gì mà chỉ nhẹ nhàng khoác khăn lên người anh. Hành động quan tâm của Ji-eum khiến Seoha rung động. Thế là anh liền chủ động hôn vào môi Ji-eum. Ji-eum làm sao có thể bỏ qua cái cơ hội hiếm có này được. Sau vài giây sốc nhẹ thì cô đã chuyển từ thế phòng thủ sang tấn công kịch liệt. Tuy rằng môi của hai người đã tách rời ra ngay sau đó nhưng Ji-eum vẫn tiếp tục cật lực tán tỉnh anh. Cô đưa Seoha về nhà rồi tự tay vào bếp nấu cho Seoha ăn món cà ri kiểu Tây Ban Nha. Ở kiếp sống trước cô cũng từng nấu món này cho anh ăn. Seoha vừa ăn thức ăn do cô nấu vừa khen rằng vị của nó vô cùng quen thuộc dù anh không nhớ đã từng ăn ở đâu. Trong lúc cặp chính Seoha, Ji-eum ngọt ngào bên nhau thì cặp phụ Jo-jun, Cho Won cũng ngọt ngào không kém. Sau khi Cho Won say đến bét nhè, cô cứ mãi cố tình lấn lướt tán tỉnh Jo-jun. Trùng hợp là Jo-jun trong lần say rượu vào vài ngày trước cũng đã làm việc giống hệt Cho Won bây giờ. Tuy rằng Jo-jun chưa bao giờ nói thích cô, nhưng ánh mắt ngập tràn tình yêu của anh đã nói lên tất cả. Tiếp đó cảnh phim lại chuyển về bên phía Ji-eum. Sau khi ăn tối xong, Ji-eum đã tìm thấy một cánh hoa anh đào trong tủ sách của Seoha. Ký ức của cô ngay lập tức ùa về buổi tỏ tình dưới gốc cây hoa anh đào. Ji-eum không ngờ rằng Seoha vẫn luôn nhớ mỗi một chi tiết khi hai người ở cạnh nhau. Thế là cô bèn vui vẻ tỏ tình với anh lần thứ 3. Cũng may mà lần này Seoha không còn từ chối Ji-eum nữa, nhưng anh lại nói rằng mình vẫn chưa sẵn sàng. Anh mong Ji-eum có thể cho anh thêm ít thời gian. Đến lúc đó anh sẽ chủ động tỏ tình với cô. Ngay lúc đôi tình nhân chuẩn bị trao nhau nụ hôn ngọt ngào, cuộc gọi vô duyên của Dong U đã cắt ngang bầu không khí của họ. Ji-eum không thể hiểu nổi tại sao anh cô lại liên lạc với Seoha. Thế là ngay sau đó cô liền đi đến nơi ở của anh ta. Dưới sự bắt ép của Ji-eum, anh ta đã khai thật chuyện mình đã lấy nội dung cuộc nói chuyện của Bang Sin mà anh ta nghe lén được ra để vòi tiền Seoha. Ji-eum vô cùng cạn lời với người nhà của cô trong kiếp này nên cô chỉ có thể cảnh cáo Dong U đừng bao giờ xuất hiện trước mặt cô nữa. Ngày hôm sau bệnh của Aegong lại tái phát một lần nữa, bà chỉ có thể uống thuốc để kìm hãm lại cơn đau. Bà sợ Ji-eum phát hiện ra nên đã nhờ Minji giấu kín chuyện này. Tuy Ji-eum tạm thời chưa biết được bí mật nhỏ giữa hai người họ, nhưng cô vẫn thấy rất tò mò về Minji. Cô còn chủ động nói lời xin lỗi vì đã tự ý xông vào phòng anh. Nào ngờ lời nói tiếp theo đây của Minji đã khiến cho cô giật thót cả mình. Anh hỏi cô đã chạm vào cây lác thần hay chưa, sau đó liền nói thẳng việc Ji-eum nhớ được ký ức kiếp trước. Hóa ra Minji cũng giống như Ji-eum, đều có thể nhớ được ký ức kiếp trước của mình. Đây đã là kiếp sống thứ 23 của Minji. Sau một hồi trao đổi, Ji-eum đã nói cho Minji biết việc cô đã quên mấy ký ức ở kiếp sống đầu tiên. Anh nói với Ji-eum không phải tự nhiên mà họ lại nhớ được kiếp trước. Cây lắc thần có thể giúp cô tìm lại ký ức ở kiếp sống đầu tiên. Chỉ khi Ji-eum tìm được ký ức ở kiếp sống thứ nhất thì mới có thể tìm ra được sự thật. Dưới sự dẫn dắt của Minji, Ji-eum lần nữa chạm vào cây lắc thần. Trước mắt cô dần hiện ra những mảnh ký ức vụn vỡ. Bóng lưng của một người đàn ông cổ đại đã thu hút sự chú ý của cô. Do những ký ức này khiến cho Ji-eum vô cùng đau khổ nên rất nhanh cô đã thả cây lắc thần ra. Ở bên khác, người chú ruột của Seoha đã đem đồ ăn đến cho anh. Trước nay quan hệ giữa hai chú cháu vẫn luôn rất khăng khít nên anh rất tin tưởng chú mình. Nào ngờ sau khi người chú thấy điện thoại của Seoha không khóa màn hình thì liền vội vã lục lọi lịch sử gọi của anh. Mặt của ông ta trở nên tái mét khi nhìn thấy tên công ty của Bang Sin xuất hiện trên màn hình.
Selha vẫn không nhận ra điều gì bất thường nên đã cùng đến khách sạn làm việc với chú như thường lệ. Khi đi đến trước cổng khách sạn họ đã gặp được Jeong và Chogun. Chogun thấy rất xấu hổ về hành động không lịch sự của mình sau khi say nên cô đã chủ động xin lỗi Jojun. Chogun là một người thẳng tính, bởi vì thấy thái độ của Jojun mấy hôm nay rất kỳ lạ, nên cô đã hỏi thẳng anh có phải thích mình rồi không. Jojun không trả lời câu hỏi của cô mà chỉ nói rằng anh sẽ không bao giờ hẹn hò với cô. Đồng thời lúc này Jeong đã tình cờ gặp được Hana trong khách sạn. Hana nói với cô rằng mình cũng nhớ được ký ức của kiếp trước, trong đó có một kiếp sống cô đã trở thành mẹ của Selha. Jeong sau khi biết Hana là người gì đáng kính đã qua đời thì liền ôm chặt lấy cô. Sau đó Jeong phát hiện Selha đang định đi gặp Bang Sin nên đã bám theo sau anh đi đến công ty của hắn ta. Tiếc là công ty của Bang Sin đã dọn đi từ trước nên họ chẳng tìm ra được thứ gì có ích. Khi bị Selha bắt gặp, Jeong liền tiến ra kể lại từ đầu tới cuối những gì Đông U nghe được cho anh. Cô an ủi Selha rằng mọi chuyện rồi cũng sẽ qua, con người rồi cũng sẽ có lúc lìa xa cõi đời. Selha cũng hiểu rõ được điều này. Anh cũng không định vạch lại vết thương cũ của mình mà chỉ là muốn tìm ra sự thật mà thôi. Lúc này Bang Sin đã gửi địa chỉ giao dịch cho Selha. Jeong lo lắng cho Selha nên đã nhất quyết đòi tiễn anh đến gần nơi đó. Trong lúc Selha quay người rời đi, trong đầu của Jeong lại đột nhiên vụt qua ký ức trong kiếp sống thứ nhất của cô. Hóa ra người đàn ông cổ đại mà cô chú ý đến chính là Selha. Duyên phận giữa hai người họ đã bắt đầu từ hàng trăm năm trước. Jeong trong lòng bồn chồn bất an nên đã lén lút đi theo anh đến một tòa nhà bỏ hoang. Chỉ tiếc là khi họ đi đến nơi thì ở đó chỉ còn thi thể lạnh ngắt của Bang Sin. Tay sai của Bang Sin thì đã may mắn thoát chết. Anh ta nắm giữ chứng cứ trốn trong bóng tối cứ thế quan sát họ. Sau khi cha của Selha biết Jeong cũng có mặt ở hiện trường lúc đó nên đã hẹn cô đến nói chuyện riêng. Ông ta định dùng tiền mua chuộc Jeong để yêu cầu cô không được tiết lộ việc Selha cũng có mặt ở đó. Jeong nghe xong thì nghi rằng ông ta biết được chuyện gì đó nhưng khi cô hỏi ông ta lại không nói gì. Jeong tay trắng quay về. Sau khi quay về nhà cô liền nói với Minji việc mình vừa nhớ lại một ít số chuyện ở kiếp sống đầu tiên. Trong ký ức của cô, ở nơi đó có rất nhiều người, trong đó còn có người cô yêu. Bởi vì ký ức của Jeong vẫn chưa hiện lên rõ ràng nên Minji đã kêu cô hãy chạm vào lắc thần lần nữa. Sau khi Jeong cầm cây lắc thần lên, cô đã nhìn thấy cảnh lần đầu cô và Selha gặp nhau. Trên chiếc cầu đơn lãng mạn, hai người đã yêu nhau từ cái nhìn đầu tiên. Jeong vô cùng hài lòng với kịch bản này, theo như những mảnh ký ức vỡ vụn của mình. Cô biết rằng giữa họ đã không có kết cục tốt đẹp nên cô không muốn xem tiếp nữa, cũng vì thế mà cô đã bỏ lỡ thông tin về Minji. Hóa ra Minji cũng có mặt trong kiếp sống đầu tiên của cô, anh khi đó là một đại thần phong thủy có tiếng trong triều đình. Ở bên khác, đàn em của Bang Sin đã đặt chứng cứ ở trước cửa nhà của Selha. Trong lúc Selha lục tìm chứng cứ, anh đã vô tình biết được cha của Jeong chính là người tài xế sợ tội bỏ trốn trong vụ tai nạn khi xưa. Selha đang đau đầu không biết nên đối diện với cô như thế nào. Thì ngay lúc này anh đã nhận được cuộc gọi từ Jeong. Jeong kể cho anh kiếp trước họ đã yêu nhau từ cái nhìn đầu tiên, nhưng do bị người khác hãm hại nên họ đã rơi vào kết cục bi thảm. Jeong chắc địch rằng chắc chắn là do kiếp trước tình duyên của họ vẫn còn đang dang dở nên kiếp này mới có thể được gặp lại nhau. Selha nhớ đến việc mà cha Jeong đã làm khi xưa, anh lúc này chỉ hy vọng có thể được sánh đôi bên cô. Điều kiện, khả năng quan sát của Jeong vô cùng nhanh nhạy. Ngày hôm sau khi vừa đi làm thì cô đã nhận ra thái độ của anh có chút bất thường, nhưng cô còn chưa kịp nghĩ nhiều thì Lễ Tân đã gọi điện cho cô. Thì ra là cha cô đã đến khách sạn làm loạn. Jeong biết rõ ông ta muốn tống tiền mình nên chưa đợi ông ta mở miệng thì cô đã kéo ông ta ra khỏi khách sạn, rồi nhét ông ta vào xe taxi cho ông ta đi khuất mắt. Selha tận mắt chứng kiến chuyện này nên anh thấy rất thương cho Jeong. Anh chủ động hẹn cô cùng đi ăn với mình và đồng thời quyết định bỏ qua cho cha của Jeong. Sau khi tan làm, Selha tự tay làm một bữa tối thật thịnh soạn cho Jeong. Trong lúc đó, Jeong đã chủ động kể cho anh về những bất hạnh mà cô đã gặp phải trong kiếp này, bởi vì cha cô ngày ngày rượu chè cờ bạc nên mẹ cô đã không chịu nổi nữa mà bỏ nhà ra đi. Sau này Jeong cũng không chịu đựng được cuộc sống này nữa nên cô cũng đã chọn bỏ nhà đi. Trong lúc lưu lạc trong biển người, cô đã gặp được dì Egong và từ đó sống cùng với bà. Sự quan tâm hết mực của Egong đã làm cô cảm nhận được hạnh phúc gia đình. Cô rất trân trọng những thứ mà bây giờ cô đang có. Selha rất đồng cảm cho Jeong. Anh hy vọng họ có thể gạt người nhà sang một bên và chỉ sống vì mình. Ban đầu Jeong không nhận ra có điều gì bất thường, nhưng lâu dần cô đã tình cờ tìm được chứng cứ ở trong nhà Selha. Sau khi biết được cha mình là tên tài xế đã bỏ trốn năm xưa, cô liền lập tức hiểu ra lý do Selha nói cần gạt người nhà sang một bên. Cô vô cùng cảm động khi thấy anh bao dung với cô đến vậy. Sau khi rời khỏi nhà Selha, Jeong liền đi đến nơi ở của cha và ép hỏi ông ta về chuyện năm xưa. Hóa ra năm đó ông ta là một tài xế lái xe tải. Do nghiện cờ bạc mà ông ta đã nợ người ta một số tiền khổng lồ. Sau khi nghe Bang Sin nói chỉ cần ngụy tạo ra vụ tai nạn thì sẽ nhận được tiền bồi thường thì ông ta đã lập tức đồng ý. Chuyện đã đến nước này rồi nhưng ông ta vẫn không biết hối cải. Ông ta cho rằng chuyện này đã qua lâu rồi. Lại cộng thêm bây giờ cô đang qua lại với Selha nên cũng không cần phải nhắc lại chuyện này nữa. Thấy ông ta có thể mặt dày đến mức này, Jeong cảm thấy vô cùng kinh tởm. Cả đời này cô cũng không muốn gặp lại ông ta thêm một lần nào nữa. Sau đó Jeong vì muốn tìm ra kẻ đứng sau sai khiến Bang Sin nên cô đã hỏi Hana có thấy ai khả nghi hay không. Hana từ trước đến giờ luôn cho rằng mẹ kế của Selha là kẻ tình nghi lớn nhất. Đầu óc của bà ta khá đơn giản nên đã nghĩ rằng chỉ cần xử lý được Selha thì bà ta sẽ có thể kế thừa tài sản. Jeong vô cùng khinh thường bà ta.
Cô tiếp đó liền nói ra hết những suy đoán của mình, rằng bà ta chính là kẻ đứng sau sai khiến Bang Sin tạo ra vụ tai nạn. Còn cha của Seoha thì vẫn luôn giấu giếm giúp bà ta. Mẹ kế của Seoha nghe xong lời nói hoang đường của cô liền cười như được mùa. Ji-eum cũng nhìn ra được bà ta không hề nói dối. Vừa hay lúc này chú của Seoha đã đến gặp bà mẹ kế. Ngay lúc này Ji-eum liền nhận ra người mà cha Seoha muốn bảo vệ chính là chú của anh. Trong lúc họ đang đối chất với nhau, Seoha vì không muốn làm liên lụy đến người nhà của Ji-eum nên đã tự tay tiêu hủy chứng cứ. Trong lúc đó anh tình cờ tìm thấy được một cuộn băng cassette trong thùng tài liệu. Cuộn băng đã ghi lại nội dung cuộc nói chuyện giữa Bang Sin và trùm cuối sai khiến ở phía sau. Sau khi lắng tai nghe giọng của người còn lại, Seoha nhận ra rằng kẻ đứng sau vụ tai nạn chính là chú của anh. Sau khi rời khỏi văn phòng của mẹ kế Seoha, cô đã đi đến nhà anh. Cô phát hiện Seoha không những đã tiêu hủy chứng cứ giết người của cha cô, mà tâm trạng hiện tại của anh còn vô cùng tệ hại. Vì muốn giúp Seoha phấn chấn trở lại, Ji-eum đã đàn khúc nhạc do cô sáng tác trong kiếp trước, gián tiếp bày tỏ cho anh biết cô chính là crush đầu đời của anh giờ đã đầu thai chuyển kiếp. Giai điệu du dương quen thuộc khiến Seoha vô cùng bất ngờ. Nhưng Seoha vì thấy chuyện này quá khó tin nên anh cho rằng cô đã nói dối để an ủi anh. Nào ngờ Ji-eum lại tiếp tục khiến anh đi từ bất ngờ này sang bất ngờ khác. Ji-eum gọi tên một quyển sách phép thuật, đưa Seoha chìm đắm vào thời điểm anh cùng cô của kiếp trước cùng nhau đọc truyện. Cô đã từng nói với anh rằng cuốn sách phép thuật này kể về một nàng phù thủy bất tử tìm thấy được tình yêu đích thực của mình. Phù thủy không biết tại sao mình lại bất tử. Cũng chính vì việc này đã làm cô luôn sống trong đau khổ. Quay lại thực tại, Ji-eum giải thích rằng phù thủy không phải bất tử mà chỉ giống như cô, luôn luôn nhớ được ký ức kiếp trước dù đã đầu thai. Chỉ cần Seoha mở hộp quà lúc trước cô tặng ra thì anh sẽ tìm được đáp án. Trong kiếp trước cô còn chưa kịp đưa chìa khóa cho anh thì đã đột ngột qua đời. Cô đưa cho anh một mảnh giấy rồi nói với anh chiếc chìa khóa đang nằm trong cuốn sách phép thuật. Cô bảo Seoha hãy xem đồ trong hộp quà trước rồi hẵng mở tờ giấy ra xem. Sau khi nói xong, Ji-eum bèn rời khỏi nhà của Seoha. Ngày hôm sau cô đã nói chuyện này cho Won biết. Tuy cô rất mong Seoha có thể vượt qua tất cả mà đi đến bên cạnh cô, nhưng cô cũng đã chuẩn bị tâm lý cho trường hợp xấu nhất. Won rất tò mò không biết có thể nhớ được ký ức kiếp trước là cảm giác như thế nào. Nhưng Ji-eum lại nói rằng đây không phải là chuyện tốt. Cô đúng thật là đã được trải nghiệm nhiều cuộc sống khác nhau, quen biết được với rất nhiều người. Nhưng điều đó cũng có nghĩa là sẽ có ngày họ sẽ rời xa cô. Đối với cô mà nói thì mỗi ngày trôi qua đều là một ngày sinh nhật đáng trân trọng. Ji-eum càng ngày càng trở nên vô cảm khi số lần luân hồi chuyển kiếp cứ mãi tăng lên. Không biết từ lúc nào mà cô đã mất đi niềm hy vọng về tương lai. May mà cô đã gặp được Won và Egong. Họ đã lần nữa tiếp thêm sức mạnh cho cô bước tiếp. Cô rất vui khi có thể chia sẻ những việc này cho họ. Trên đường Ji-eum quay trở về nhà, mười mấy bóng người đã xếp hàng đi theo sau lưng cô. Họ đều là cô của kiếp trước, và cô của bây giờ thì đang mang ký ức của kiếp trước để đi đến ngày hôm nay. Sau khi Ji-eum về nhà, cô thấy trong phòng tự nhiên có một cái lác thần. Cô đoán rằng Minji đã lén đặt nó vào phòng cô, thế nên cô không hề chạm tay trực tiếp vào cái lác thần, mà chỉ dùng một miếng vải lấy nó xuống rồi trả nó lại cho Minji. Hôm sau, Seoha đã mang theo hộp quà quay về nhà cũ của mình. Anh lấy cuốn sách phép thuật từ trên kệ sách xuống. Trong lúc anh lấy cuốn sách xuống, chiếc chìa khóa cũng đã rơi ra, nhưng anh còn chưa kịp mở hộp quà ra xem thì chú của anh đã đột nhiên đi đến mời anh cùng ăn trưa. Từ sau khi biết được sự thật năm xưa, Seoha đã không thể đối xử với ông ta như trước kia. Vừa hay lúc này cha của Seoha cũng đã đi tới góp vui. Seoha không kiềm chế được cơn giận trong lòng mình nữa, liền chủ động hỏi họ có đang giấu anh việc gì hay không. Do hai người họ không nói gì cả nên Seoha chỉ đành bực tức rời đi trong đêm. Jojun sau khi biết tin Jojin uống rượu say bí tỉ liền vội vã đến nhà hàng đón cậu về. Nào ngờ cậu em Jojin lại xông đến kéo áo của Jojun đòi anh mua binh chi linh cho bằng được. Won đi ngang qua nhìn thấy cảnh này còn tưởng Jojun bị tên sâu rượu quấy rối nên đã xông đến đánh túi bụi Jojin. Sau khi hóa giải được hiểu lầm, Jojun liền bảo cho Won sau này đừng ra mặt cho anh bất chấp như vậy nữa, anh không xứng được cô trân trọng đến như vậy. Anh chỉ mới đứng cạnh cho Won thôi thì đã phải chịu sự soi mói từ mọi người xung quanh, nên anh không thể đảm nhận nổi trọng trách làm bạn trai cô được. Lòng tự trọng của Won không cho phép cô cầu xin Jojun thêm nữa, thế nên cô đã buồn bã rời đi. Đồng thời lúc này Seoha vẫn đang một mình ngẫm nghĩ về những lời Ji-eum nói. Thế là ngày hôm sau ngay khi vừa ngủ dậy anh bèn quyết định quay về nhà cũ. Anh mở ra hộp quà và nhìn thấy cuốn nhật ký mà crush đầu đời đã để lại. Bên trong nhật ký viết về mỗi một kiếp sống mà cô đã đi qua, trong đó đa số cô đều phải chịu kết cục không tốt. Cô cũng đã từng đi tìm lại người mẹ trong một kiếp sống nào đó của mình nhưng lại bị hất hủi. Sau này cô đã dần chán ghét cái cuộc sống chết đi rồi lại sống lại này. Sau mỗi lần đầu thai, trong lòng của cô giống như có thêm một tảng đá đè nặng mình. Trong lúc đọc cuốn nhật ký, Seoha đã đột nhiên nhớ đến câu cô đã nói trước khi chết: kiếp sau chị nhất định sẽ ghi nhớ em và quay lại gặp em. Sau khi xem xong nhật ký, Seoha bèn mở tờ giấy mà Ji-eum đã đưa cho anh ra. Cô nói với Seoha rằng nếu anh tin rằng trên đời này có luân hồi chuyển kiếp thì anh hãy đến khu vui chơi lần trước để gặp cô. Trong lúc Seoha đang trên đường đi đến khu vui chơi, Ji-eum đã nhớ lại quá khứ tươi đẹp của họ. Rõ ràng Seoha trông chẳng có điểm gì cuốn hút cả, nhưng từ sau khi gặp được anh, trái tim khô cằn của cô đã dần ươm một mầm non chất chứa tình yêu thuần khiết. Mỗi khi ở bên anh, cô sẽ tạm thời quên hết được những ký ức của kiếp trước. Lúc Ji-eum đang trầm ngâm suy nghĩ, Seoha đã đi đến khu vui chơi. Lúc đôi mắt của hai người chạm nhau, từng chút ký ức một đột nhiên vụt qua trong đầu họ.
Seoha giờ đây đã tin lời cô nói và ôm chặt lấy cô vào lòng. Do Seoha vẫn thấy vô cùng áy náy về chuyện năm xưa nên anh đã dùng hết sự chân thành mà anh có để xin lỗi cô. Ji-eum nghe xong bèn an ủi Seoha rằng cho dù là cô của bây giờ hay là cô của kiếp trước thì cô vẫn luôn mong Seoha có thể sống một cuộc sống hạnh phúc. Ngay tại thời khắc này, Seoha cuối cùng đã tha thứ được cho chính mình. Sau đó, Ji-eum vì muốn giúp Hana hoàn thành tâm nguyện nên đã đến gặp mẹ kế của Seoha. Hóa ra bà ta trước kia là gia sư riêng của mẹ Seoha, sau này bà ta đã từng bước dùng thủ đoạn để được làm mẹ kế của Seoha. Ji-eum bắt chước theo cách nói chuyện của mẹ Seoha, trách móc bà ta đã cướp lấy tất cả mọi thứ của bà. Sau đó cô cũng tự tin thừa nhận rằng mình chỉ đang thay mẹ của Seoha truyền lời. Đồng thời cô còn cảnh cáo bà ta không được làm hại Seoha. Bà mẹ kế trà xanh lúc này đã sợ tái cả mặt nên chỉ có thể uống chút rượu để giải tỏa tâm trạng. Sau khi xong việc, Hana cũng không nhờ Ji-eum làm gì thêm. Tiếp đó Hana đã mượn cớ mình còn có việc bận để nói lời tạm biệt cuối cùng với Ji-eum, cùng là người có thể nhớ được kiếp trước. Hana mong rằng Ji-eum có thể đưa ra những quyết định đúng đắn, từ đó sống bình yên qua ngày. Ji-eum lúc này vẫn chưa hiểu lời cô nói, nhưng Hana lại đáp rằng sau này cô sẽ hiểu thôi. Sau khi Hana rời đi, Ji-eum đã nhận được một tấm ảnh do Minji gửi tới. Trong ảnh là nơi mà Seoha cùng Ji-eum đã gặp nhau lần đầu trong kiếp sống đầu tiên. Ji-eum không thể ngờ rằng nơi này vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay, thế nên cô thấy rất tò mò về nơi này. Đồng thời phía bên này Seoha đang hỏi chú mình về vụ tai nạn năm xưa. Người chú vô cùng hối hận và nói rằng đó chỉ là sự cố mà thôi. Lúc đó ông đã đem lòng yêu mẹ kế của Seoha, nhưng bà ta thì lại chỉ muốn tiếp cận cha anh, lại cộng thêm việc cha anh không hề quan tâm đến mẹ anh lúc bà lâm bệnh. Những chuyện này khiến cho ông càng ngày càng căm hận cha anh, thế nên ông mới thuê Bang Shin tạo ra vụ tai nạn để hại chết cha anh. Nhưng ông không thể ngờ rằng lần đó người lên xe lại là Seoha chứ không phải cha anh. Tuy người chú liên tục giải thích rằng đó chỉ là sự cố mà thôi, nhưng anh vẫn không thể tha thứ cho ông ta và kêu ông ta tự đi đầu thú. Người chú do cảm thấy quá tội lỗi nên đã nghe lời anh và đi đầu thú. Sau khi người chú vào tù, sự thật cũng đã được làm sáng tỏ. Những linh hồn oan khuất kia cũng xem như là đã được an ủi. Do Ji-eum quá tò mò nên cô đã đưa Seoha đến du lịch tại nơi họ gặp nhau lần đầu ở kiếp đầu tiên. Seoha lấy hết can đảm tỏ tình với Ji-eum. Kể từ đây hai người chính thức trở thành người yêu của nhau. Ji-eum đang chìm đắm trong niềm hạnh phúc ngập tràn. Lúc này vẫn chưa biết tất cả những việc này đều nằm trong kế hoạch của anh. Ngay sau đó Minji đã lắc cái chuông thần, đưa Ji-eum tiến vào hồi ức ở kiếp sống đầu tiên. Trong biển lửa phập phùng, Ji-eum lấy dao định đâm vào người Seoha, nhưng cô còn chưa kịp ra tay thì Seoha đã đâm cô trước. Minji đứng ở xa đau khổ quan sát hai người, dường như giữa họ cũng có mối quan hệ gì đó. Ji-eum bị quá khứ giày vò đến độ không thể thở nổi. Seoha thấy cô căng thẳng đến vậy liền đòi đưa cô đến bệnh viện kiểm tra. Ji-eum nghe xong thì liền cười từ thiện rồi bảo rằng mình không sao hết. Sau khi nghỉ ngơi một lúc, họ đã đi đến khách sạn mà Ji-eum đã đặt phòng sẵn. Lần đầu được ngủ cùng Ji-eum ở trong một căn phòng nên Seoha vô cùng căng thẳng. May mà Ji-eum cũng chỉ trêu chọc anh cho vui, chứ không định làm gì anh cả. Nào ngờ sau khi chìm vào giấc ngủ, Ji-eum lại mơ thấy kiếp sống đầu tiên của mình. Trong kiếp sống này cô có tên là Su. Seoha lúc ấy là một quan nhân canh giữ miếu thờ. Ji-eum cảm thấy vô cùng rối bời nên đã qua phòng của Seoha để thăm anh. Seoha cảm nhận được Ji-eum đang ở bên cạnh mình nên anh kéo cô nằm xuống cùng ngủ với mình. Hành trình du lịch của đôi tình nhân trẻ vẫn còn tiếp tục. Ngày hôm sau hai người đã đi đến một địa danh ở gần đó. Người mới yêu đúng là khác bọt, đi đâu cũng dính với nhau như keo 502. Nào ngờ trên đường quay trở về nhà, phía bệnh viện đã gọi điện đến cho Ji-eum thông báo Aegong vừa nhập viện. Thấy không thể giấu giếm được thêm nữa, sau khi Ji-eum đến bệnh viện, Minji chỉ đành nói cho cô biết về bệnh tình của Aegong. Seoha do bận hẹn hò với Ji-eum nên không thể tham gia bữa tiệc do bạn anh tổ chức. Tên Ji Seok chứng khí sau khi biết Seoha không đến bèn bảo Do Jun đi qua lấy thiếp mời. Đúng như trong dự liệu, Ji Seok đã cố ý bắt nạt Do Jun trước mặt tất cả mọi người. Cho Won tận mắt chứng kiến được cảnh này nên ngay sau khi Do Jun rời đi, Cho Won đã mắng Ji Seok một trận tơi tả. Cô cho rằng Ji Seok chỉ là một cậu ấm kém cỏi không có gì ngoài tiền. Cũng từ sau chuyện này mà Cho Won đã hoàn toàn thấu hiểu cho Do Jun về những chuyện anh đã phải chịu đựng. Đồng thời lúc này khi Ji-eum đang túc trực bên giường bệnh của Aegong, cô đã nhớ lại lúc cô và Aegong nương tựa vào nhau sống qua ngày trong kiếp sống thứ 17. Sau khi Aegong tỉnh dậy, bà liền xin lỗi Ji-eum vì đã giấu cô lâu đến vậy. Bà là người đầu tiên mà Ji-eum nhận lại nên bà biết rõ những lần ly biệt của cô. Giờ đây bà cũng sắp phải rời xa cô giống như những người khác. Bà chỉ mong Ji-eum đừng quá đau buồn vì bà. Ji-eum không muốn rời xa Aegong nên đã cầu nguyện với trời cao rằng muốn bà ở cạnh mình thật lâu thật lâu. Seoha vì muốn để cho họ có không gian riêng nên anh đã rời khỏi bệnh viện. Sau khi về nhà, Seoha đã nhận được một cái thùng giấy, nhưng anh còn chưa kịp mở thùng giấy ra thì đã nhận được cuộc gọi từ Ji-eum. Do Seoha đã từng trải qua nỗi đau mất mẹ nên anh rất đồng cảm với cô. Nếu như cô cần thì anh có thể ngay lập tức đi đến dành cho cô một cái ôm thắm thiết. Ngày hôm sau, Seoha đã mang thùng giấy đi đến bệnh viện. Bên trong thùng giấy đều là những tài liệu mà người bí ẩn đã điều tra được. Bên trong tràn ngập chứng cứ bà mẹ kế của Seoha ăn tiền hối lộ, biển thủ. Thế là anh liền mang chứng cứ đặt ở trước mặt mẹ kế và yêu cầu bà ta trả giá về những việc mình gây ra. Bà ta nói rằng bản thân chỉ là ganh tị với mẹ của anh nên mới cố gắng có được thứ mà mình muốn, nhưng chuyện này không thể che đậy được việc bà ta đã dùng điểm yếu của chú Seoha để uy hiếp cha của anh, huống hồ gì việc bà ta làm còn là phạm pháp.
Thế rồi Selha bèn nói rằng sẽ giao chứng cứ cho phía cảnh sát để pháp luật trừng trị bà ta. Lúc này bà ta vẫn không chịu nhận thua. Thế nhưng ngay lúc này cha của Selha lại bước vào, ông chính thức tuyên bố cách chức bà ta khỏi bộ máy công ty, đồng thời còn nói cảnh sát đang đợi bà ta ở tầng trệt. Không may là thang máy lúc này đang bị hỏng, thế là ban đầu bà ta đã từng bước đi lên con đường tranh giành đấu đã như thế nào, giờ bà ta lại phải tự mình từng bước đi xuống. Thấy bà mẹ kế nhận được trừng phạt thích đáng, Hana cũng không còn gì tiếc nuối nữa. Vì để đón chào cuộc đời mới, cô đã đưa một con rùa nhồi bông cho Selha theo hướng dẫn của Minzy. Bởi vì kiếp trước khi cô sống trong thân phận mẹ của Selha, cô đã từng nói Selha trông giống một con rùa. Hana không hề nói cho anh biết mình là ai mà chỉ lặng lẽ rời đi sau khi trao con rùa cho anh. Đây cũng là cách Hana rũ bỏ ký ức kiếp trước của mình. Ở phía Belgium, cô thông báo cho Minzy cửa hàng sẽ đóng cửa tạm thời. Nào ngờ sau khi Minzy nghe xong anh lại vô cùng bình tĩnh. Anh còn nói rằng sức khỏe của Egon rất khó hồi phục. Anh đã từng trải qua chuyện giống với Jium nên anh biết rất rõ hậu quả của việc dính dáng quá nhiều với người quen ở kiếp trước. Người nhớ được kiếp trước sẽ không có ảnh hưởng gì lớn về sức khỏe, nhưng ngược lại người bình thường thì lại có. Nếu như là nghiệt duyên thì chỉ cần gặp lại nhau lần nữa để cắt đứt ân oán là được. Hana và Selha chính là một ví dụ điển hình của trường hợp này. Nếu như là thiện duyên thì tốt nhất là không nên gặp lại, nếu không thì sẽ gặp chuyện giống Egon. Trừ Egon ra thì Jium còn nối lại duyên lành với những người khác. Minzy mong Jium đừng tiếp tục cố chấp nữa. Cuối cùng Minzy đã thề độc rằng anh đến là để giúp đỡ Jium, đồng thời lần nữa nhắc nhở cô, chỉ cần cô nhớ lại hết ký ức trong kiếp sống đầu tiên thì mọi chuyện sẽ được hóa giải. Jium tin lời Minzy nói nên cô đã chủ động cầm cây lắc thần lên. Lần này, ngoài cô, Selha và Minzy ra, thì ngay đến cả Chogun và Jojun cũng xuất hiện trong kiếp sống này của cô. Chogun chính là người con gái gọi tên kiếp này của cô. Quan hệ giữa họ vốn luôn vô cùng thân thiết, tiếc là những tháng ngày hạnh phúc này lại không duy trì được lâu. Jium vừa chớp mắt thì đã nhìn thấy cô cùng Chogun đang bị một đám người truy bắt. Selha cũng là một trong số những người đó. Sau khi Chogun chết đi, cô đã phẫn nộ nói với Selha rằng ta phải giết người. Lúc này Selha đã vừa hay đến nhà tìm cô. Jium do vẫn chưa thoát khỏi ám ảnh nên cô đã bóp chặt lấy cổ của Selha. Tiếng hét của cô càng lớn thì dòng ký ức về kiếp sống đầu tiên cũng càng tràn về nhiều hơn. Jium lúc đó là một thợ nhuộm vải chuyên đảm nhận công việc nhuộm vải cúng của miếu hoàng cung, còn Minzy lại là đại thần thiên vận được người người nể trọng. Jojun và Selha khi đó đều là tùy tùng của anh. Do cần phải trao đổi về việc nhuộm vải nên bốn người họ đã có cơ hội qua lại với nhau. Chogun ở kiếp này là chị gái của Jium, nhưng cô lại không may mắc phải căn bệnh ác quái. Chỉ có loại thuốc đặc chế của vương tộc Sarang mới có thể cứu được cô. Người thầy thuốc đã nói với Jium rằng vương tộc Sarang vì muốn cầu mưa vượt qua hạn hán nên họ đang cật lực đi tìm những thánh vật có thể dùng để cầu mưa. Cây lắc thần trong miếu hoàng cung của họ vừa hay chính là thứ họ cần tìm. Cô có thể dùng nó để đổi lấy thuốc chữa bệnh cho chị mình. Có điều trộm cây lắc thần là trọng tội nên người thầy thuốc rất lo cô sẽ chọc giận thần linh. Tiếc là Jium bây giờ đã không còn thời gian để quan tâm đến những thứ này. Hôm sau Jium đã dâng vải nhuộm lên cho Minzy. Minzy khen tay nghề nhuộm vải của Jium rất khéo, sau đó liền đặt thánh vật lên trên đó, chờ sau khi anh hoàn thành nghi lễ và rời khỏi miếu thờ. Jium đã xông vào đó và lấy thánh vật đi. Sau đó Jium bèn đưa cho Gon rời khỏi quê hương để lên đường đi tìm vương tộc Sarang. Tiếc là sức khỏe của họ có hạn nên rất nhanh họ đã bị Minzy bắt giữ. Jium cho rằng mạng người quan trọng hơn nghi lễ tế thần nên cô đã cầu xin Minzy hãy quay về làm cây lắc thần khác và tha cho họ. Thế nhưng dù cho cô có cầu xin đến cỡ nào thì Minzy cũng không hề dao động dù chỉ một chút. Cuối cùng Chogun đã bị giết hại oan uổng và lìa đời trong vòng tay của Jium. Ký ức dần dần khép lại. Sau một hồi vật vã, cuối cùng Jium đã bình tĩnh trở lại. Cô cho rằng Selha là người đã giết chết Chogun nên cô đã vô cùng đau khổ. Bởi vì không biết phải đối diện với Selha như thế nào nên Jium đã bảo anh hãy để cô một mình suy nghĩ một thời gian. Sau khi Selha bị Jium đuổi đi, Minzy đã mời anh ra ngoài nói chuyện riêng. Sau khi gặp nhau, Minzy đã kể cho anh nghe về lần đầu gặp nhau của họ trong kiếp sống đầu tiên. Anh nói với Selha rằng Jium đã trải qua 19 kiếp sống. Cô vẫn luôn phải gồng gánh mọi đau khổ phía sau nụ cười của mình. Thế nên Minzy mong rằng Selha có thể giúp Jium sống một cuộc sống như người bình thường. Đêm đến, Minzy đi đến bệnh viện thăm Egon thì đã tình cờ gặp được Jium. Jium biết Minzy đã biết hết mọi thứ từ lâu nên đã hỏi anh tại sao không nói cho cô sớm hơn. Minzy liền nói rằng ký ức trong kiếp sống đầu tiên vô cùng quan trọng nên cô phải tự mình nhớ ra. Dù là cây lắc thần thì cũng chỉ giúp cô lấy lại được một phần ký ức. Bởi vì ký ức của Jium chỉ mới dừng lại ở lúc Chogun bị sát hại nên Minzy biết rằng cô vẫn chưa nhớ ra được hết mọi chuyện. Trong ký ức của cô sẽ xuất hiện một người làm cô nhớ lại hết ký ức. Cô nhất định phải tìm ra được người này. Trước khi rời đi, Minzy đã giao cây lắc thần cho Jium và dặn cô hãy đến gặp anh sau khi nhớ lại hết ký ức. Tiếp đó Selha đã chủ động đến gặp Jium. Tuy rằng anh không biết kiếp trước mình đã làm sai điều gì, nhưng anh vẫn xin lỗi cô vì đã khiến cô đau khổ. Anh thấy rất thương cho hoàn cảnh của Jium. Cho dù cô đưa ra lựa chọn gì thì anh cũng sẽ mãi mãi bảo vệ cô. Thế là Jium đã lần nữa chạm vào cây lắc thần dưới sự động viên của Selha. Ký ức của cô lần nữa chuyển đến kiếp sống đầu tiên. Jium vì muốn trả thù thay cho Chogun nên đã đến ám sát Minzy vào ngày tổ chức lễ tế. Chuyện khiến cô không ngờ tới là Selha đã xông ra đỡ nhát dao chí mạng cho Minzy. Selha khuyên Jium đừng sống trong thù hận nữa. Nếu chị cô còn sống chắc chắn cũng không muốn cô làm như thế mà chỉ mong cô có thể sống bình an trọn đời.
Cảnh này khiến cho Ji-eum vô cùng rối bời. Cô bắt đầu nghi ngờ Seo-ha không phải là người đã giết hại cho Won, vì muốn tìm ra sự thật. Ji-eum đã lần nữa chạm vào Lắc Thần. Hóa ra từ đầu đến cuối Seo-ha vẫn luôn giúp đỡ hai chị em họ. Lúc đó Minji đã nhân lúc cho Won không để ý mà đâm một nhát chí mạng vào người cô. Tới đây lòng căm hận của Ji-eum đối với Minji đã lớn hơn bao giờ hết, thế nên sau này Ji-eum mới bất chấp tất cả xông đến ám sát Minji. Lúc này tùy tùng của Minji đã dùng cung tên bắn vào người Ji-eum. Ji-eum bị thù hận che mờ lý trí nên cô đã thề độc rằng nhất định sẽ mang theo ký ức mà đầu thai trong cuộc đời khác. Dù có trôi qua 100 năm hay 1000 năm thì cô cũng phải trả thù cho bằng được. Lần này Ji-eum cuối cùng đã nhớ ra tất cả mọi chuyện. Cô nhận ra mình đã nhận nhầm kẻ thù nên đã dùng một nụ hôn để xin lỗi Seo-ha. Cho dù là ngàn năm trước hay là bây giờ thì Seo-ha vẫn luôn đối xử rất tốt với cô. Cô vừa thấy áy náy lại cũng vô cùng cảm động. Seo-ha tinh tế đến mức thậm chí còn không hỏi Ji-eum đã nhớ lại được những gì. Ji-eum ôm chặt lấy Seo-ha, cô muốn sạc một ít năng lượng trước khi đến gặp Minji. Đồng thời lúc này Cho-gun và Do-jun cũng đang tiến gần lại với nhau hơn. Ji-eum từng nhắc nhở Do-jun rằng nếu như từ bỏ Cho-gun thì sau này anh sẽ vô cùng hối hận. Do-jun nhớ lại từng khoảnh khắc hai người ở bên cạnh nhau và rồi nhận ra mình đã đem lòng yêu cô lúc nào không hay. Vừa hay lúc này trời lại đổ cơn mưa, Do-jun tiến đến đưa ô cho Cho-gun giống như lần gặp đầu tiên của họ. Cho-gun không muốn làm anh khó xử thêm nữa nên đã nhân cơ hội nói ra suy nghĩ của mình. Cô quyết định sẽ từ bỏ tình cảm dành cho anh và mong rằng có thể tiếp tục làm bạn với anh. Nào ngờ Do-jun lại không đồng ý với lời đề nghị của Cho-gun. Anh rất thích Cho-gun, dẫu cho sau này có thể họ sẽ gặp rất nhiều khó khăn nhưng anh cũng không muốn bỏ lỡ cô. Do-jun từ lâu đã quen với việc bị người khác nói ra nói vào nhưng anh không chắc cô có chịu đựng nổi được điều này hay không. Cho-gun bèn nói rằng cô rất muốn được sánh vai bên cạnh anh, cô có thể không quan tâm đến lời nói của người khác. Ngày hôm sau Ji-eum đã đưa cây Lắc Thần đến gặp Minji, cô giờ đây đã không còn để ý đến ân oán từ cả ngàn năm trước nữa rồi. Kiếp sống này cô chỉ muốn được sống bình yên bên cạnh người cô yêu. Nói rồi Ji-eum liền nhờ Minji phá giải lời nguyền trên người mình. Minji đồng ý sẽ giúp cô, nhưng trước khi làm Minji phải nhắc cho cô biết một điều vô cùng quan trọng, đó là một khi phá giải lời nguyền cô sẽ quên hết những ký ức liên quan đến kiếp trước. Đến cả Seo-ha, Cho-gun hay Aegon cũng sẽ biến mất khỏi ký ức của cô. Thấy Ji-eum không chịu tin lời anh nói, Minji đã nói cho Ji-eum biết nơi ở của Hanna. Khi gặp lại Hanna, Ji-eum nhận ra Hanna đã quên cô sạch sẽ. Khi nghĩ đến việc sau này cô cũng sẽ quên đi Seo-ha, lòng Ji-eum buồn bã đến khó thở. Trên đường quay trở về nhà, Ji-eum đã nhớ đến ký ức trong một kiếp sống nào đó của cô. Đó là kiếp sống duy nhất cô có được tình yêu của đời mình. Trước khi thần chết đưa cô và người cô yêu rời khỏi chốn trần gian, họ đã cùng nhau nhảy vũ điệu cuối cùng. Cô cho rằng đó chính là cách tốt nhất để nói lời từ biệt với người mình yêu, cùng nhau tận hưởng khoảnh khắc hạnh phúc cuối cùng của đời mình. Trong lúc Ji-eum mãi không thể đưa ra được quyết định, thời gian đã trôi đến một ngày trước khi Aegon làm phẫu thuật. Trừ Seo-ha và Ji-eum ra còn có Do-jun và Cho-gun đến bệnh viện. Trước khi làm phẫu thuật, Aegon đã nhắn gửi với Ji-eum một câu: đừng để tâm đến người khác mà hãy làm những gì mình muốn làm. Seo-ha nhận ra Ji-eum dường như có chút kỳ lạ nên anh đã đến gặp Minji. Anh muốn biết rốt cuộc Ji-eum đang sợ điều gì. Sau khi biết tin Ji-eum sẽ quên hết ký ức kiếp trước nếu muốn phá giải lời nguyền, Seo-ha liền quyết định thay cô. Anh đưa Ji-eum đến sân bóng rổ cùng cô giải trí quên đi muộn sầu. Sau đó anh nói với Ji-eum rằng ngay từ ban đầu Seo-ha đã không thích việc mang theo ký ức đầu thai, bởi vì điều đó có nghĩa là Ji-eum phải mang theo ký ức của họ để sống trong cuộc sống không có họ. Anh không muốn để Ji-eum phải cô đơn một mình. Cho dù sau này cô có quên đi họ thì anh cùng Cho-gun và bà Aegon cũng sẽ cùng nhau đi tìm cô. Cô chỉ cần đứng yên một chỗ chờ anh là được. Phải biết rằng Seo-ha đã đem lòng thích Ji-eum trước lúc anh biết cô là chị Ju-won đã đầu thai chuyển thế. Anh tin rằng dù có làm lại lần nữa thì hai người họ cũng sẽ có thể bên nhau. Ji-eum cảm động đến mức lưng tròng nước mắt. Cô cũng quyết định tin tưởng Seo-ha. Lúc này Seo-ha lấy ra một cặp nhẫn đôi dành cho tình nhân. Anh đeo chiếc nhẫn lên tay Ji-eum và thề rằng nhất định sẽ tìm được cô. Sau đó Cho-gun cũng đã tặng cô dây chuyền đôi để hai chị em mỗi người đeo một chiếc. Cô còn đưa Ji-eum về quê ăn tối cùng với mẹ. Sau khi ăn xong, Ji-eum đã đi vào căn phòng của mình trong kiếp trước. Mọi thứ trong phòng luôn được để yên ở đó như thể cô chưa bao giờ rời khỏi đây vậy. Ji-eum vô cùng biết ơn mẹ của Cho-gun. Tuy cô không nhận lại mẹ con với bà nhưng đối với cô chỉ bao nhiêu đây thôi là đã quá đủ. Sau khi hoàn thành tâm nguyện, Ji-eum đã đi đến nơi cô qua đời trong kiếp sống đầu tiên. Cô lắc nhẹ cây Lắc Thần theo chỉ dẫn của Minji và gặp được bản thân của ngày xưa. Bây giờ cô đã không còn gánh nặng quá khứ nữa nên có thể dễ dàng đối diện với quãng đời sau này. Những hình ảnh khi xưa dần dần hiện ra trước mắt của cô. Ji-eum nói lời tạm biệt với bản thân của quá khứ và chính thức bắt đầu một cuộc đời mới. Sau khi giải được lời nguyền, Ji-eum đã quay lại làm kỹ sư ô tô. Người đầu tiên tiếp cận cô là Cho-gun. Trong lúc Ji-eum đang đi mua sắm, Cho-gun đã đến bắt chuyện và giúp cô chọn được một cái túi. Do nói chuyện rất hợp cạ với nhau nên hai người đã trao đổi danh thiếp. Trước khi rời đi, Cho-gun đã giới thiệu cho Ji-eum cửa hàng của bà Aegon và nói rằng cô chắc chắn sẽ rất thích đồ ăn ở đây. Sau buổi mua sắm, Ji-eum đã đến quán ăn của bà Aegon. Seo-ha không ngờ rằng anh sẽ gặp lại được cô ở đây. Do bên bàn của Ji-eum hết giấy nên anh đã chủ động đưa giấy cho Ji-eum, nhưng lần gặp này không nằm trong kế hoạch của anh. Nên sau khi nói chuyện vài câu với cô, anh đã rời khỏi quán ăn. Aegon cũng vô cùng hài lòng khi thấy Ji-eum ăn vô cùng ngon miệng. Cuối phim, Seo-ha đã sử dụng chức vụ của mình để tiến hành hoạt động tiếp thị với công ty của Ji-eum.
Sau đó anh đã thay nhân viên phụ trách đích thân đến gặp Jeong. Seoha vừa gặp được cô liền lập tức đề nghị muốn hẹn hò với cô. Anh vốn cũng định từ từ tán tỉnh Jeong, nhưng từ sau lần gặp tình cờ hôm trước anh đã không thể nhẫn nại thêm được nữa. Hơn thế nữa anh còn bắt chước thủ đoạn của Jeong để ra ước hẹn 3 lần tỏ tình. Nếu như sau 3 lần tỏ tình mà cô không chịu hẹn hò với anh thì anh sẽ từ bỏ việc theo đuổi cô. Jeong vừa thấy Seoha rất kỳ lạ nhưng cũng vừa thấy rung rinh trước chàng trai này. Thấy cảnh hai người nhìn nhau cười vui vẻ, không khó để tưởng tượng ra cảnh Seoha tỏ tình thành công, từ đó cùng Jeong nối lại hạnh phúc. Bộ phim đến đây cũng kết thúc. Cái kết của bộ phim phải nói là vô cùng viên mãn. Chuyện khiến người ta thấy khó hiểu nhất chính là lý do Jeong chuyển kiếp đầu thai. Tuy tính mạng của con người đúng thật là rất quan trọng nhưng hành vi trộm thánh vật của Jeong cũng không tốt chút nào. Ngoài ra nhân vật Jeong và Minji có rất nhiều khúc mắc với nhau, khiến người ta hiểu lầm họ từng có gì đó với nhau. Ấy thế mà càng đến cuối phim mạch nhân vật của Minji lại càng rời rạc hơn. Tổng kết lại thì bộ phim Hàn này vẫn rất đáng xem. Hơn nữa nữ chính của phim lại còn là Shin Hye Sun. Được rồi, video hôm nay đến đây là hết. Chào tạm biệt các bạn.